before the new fiscal years. Thì cái chủ đề ngày hôm nay tôi chia sẻ với các bạn là làm như thế nào để chúng ta chuẩn bị một cái hệ thống cho một cái năm tài chính mới. How to moving up in the next fiscal years. Làm như thế nào để chúng ta có thể đổi tin trong năm tài chính tới. So, who want to be platinum for next year? Thì ai muốn được platinum năm sau ạ? Emerald? Emerald ạ? Diamond? Ai muốn thành diamond ạ? Wow! Please give the big applause for yourselves. That's very good. So, before you become diamond, you need to have diamond mind before. Thì trước khi các bạn trở thành diamond thì bắt buộc các bạn phải chuẩn bị sẵn sàng một cái suy nghĩ của một người diamond. Because if you don't have diamond concept or you don't have the right concept, you cannot become any pin in a way. Tại vì nếu mà một khi các bạn không có một cái khái niệm đúng, hoặc là các bạn không có một cái khái niệm của một người diamond thì các bạn không thể trở thành bất kỳ cái pin nào trong Amway. So, okay, so secret of success in Amway business is very easy and you can understand easily. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về cái bí mật để được thành công cho Amway cực kỳ dễ các bạn. You know, in Forever and a Day, we have the system, we have the concept. You just follow the concept, you can become every pin in Amway. Thì thật sự trong Forever Day thì chúng ta đã có tất cả những cái hệ thống, có một cái có hệ thống rồi, nên là các bạn có thể dễ dàng để đạt được tất cả mọi tin.เอามาให้พี่พีแล้วพี่พูดให้พี่พีทำนะ So the system is very easy to understand, but the concept, the right concept in your head is very hard to learn. Thì thực sự cái hệ thống rất là dễ các bạn, nhưng mà làm như thế nào để các bạn có được một cái khái niệm đúng đắn thì là một cái điều cần phải học hỏi. Because Amway is a business. Tại vì các bạn phải biết rằng Amway là một công việc kinh doanh. So you need to have business mind in yourself. Chính vì lẽ đó các bạn cần phải có một cái suy nghĩ của một nhà kinh doanh ở bản thân của các bạn. And you need to understand what entrepreneur, what the business owner think. Và các bạn cần phải biết một cái nhà lãnh đạo, một cái người làm kinh doanh họ suy nghĩ như thế nào. You know, because all of you, I think is less than 25 years old, right? Thì tôi biết rằng là tất cả các bạn ở đây hầu như là nhỏ hơn 25 tuổi đúng không ạ? Most of you. Đa số. So you still think. Sometimes you still think like a kid. Bởi vì vậy thì thỉnh thoảng thì các bạn suy nghĩ như là một đứa trẻ, phải không ạ? But you can now you are young and you still be young, but you need to think like adult. Ngày hôm nay các bạn vẫn còn trẻ nhưng mà các bạn cần phải suy nghĩ như một người trưởng thành. Because now you want to change your life, you want to become a greatest businessman in the world. Tại vì ngày hôm nay các bạn đang muốn thay đổi cuộc sống các bạn và các bạn muốn trở thành một doanh nhân vĩ đại trên thế giới. So you cannot play like a kid. Nên là các bạn không thể nào chơi đùa như một đứa nhỏ được. Just focus 2 to 5 years and after that you can play like a kid forever. Và các bạn chỉ cần tập trung 2 tới 5 năm thôi, và kể từ sau đó thì các bạn có thể chơi với cuộc sống của các bạn mãi mãi. But now it's time that you need to focus and you need to work so hard. Nhưng mà ngày hôm nay là thời gian, bây giờ chính là cái thời gian mà các bạn cần phải tập trung và phải làm việc thật chăm chỉ. Because if you still play like a kid and don't focus in Amway, maybe you need to spend 10 years or 20 years to success in this business. Tại vì nếu mà các bạn không tập trung vào trong công việc kinh doanh Amway thì nhiều khi nó lấy của các bạn tới 10 năm hay 20 năm các bạn vẫn chưa có thể thành công trong công việc kinh doanh này. Because in Amway we need consistency. We need to focus continually. Tại vì thực sự trong công việc kinh doanh này thì các bạn cần có một cái sự tập trung liên tục. Sometimes every people work so hard, but just 2 or 3 months and then give up and go back to play like kid. Có nhiều người các bạn họ chỉ tập trung, họ làm tới 2 tới 3 tháng và sau đó họ không thấy kết quả gì và họ bỏ cuộc, sau đó là chơi như là một đứa trẻ như trước đây. And nothing happened. Và tất nhiên là không có chuyện gì xảy ra cả. So today, the secret of success have 4D. Và ngày hôm nay chúng ta nói về bí mật
First is a dream. Đầu tiên đó chính là ước mơ. Now you need to find out what you want from MBA. Thì ngay thời điểm này các bạn cần phải tìm kiếm ra được rằng là những gì các bạn muốn ở trong công việc kinh doanh Amway này. Believe me, all of you now you feel MBA is so good, but you don't know why you need to do MBA. Thực sự tôi biết rằng đó là ngày hôm nay các bạn biết rằng là Amway rất là tốt, nhưng mà nhiều bạn vẫn chưa có hiểu được rằng tại sao các bạn phải làm Amway. You just think MBA is good, so my friend do, so I want to do with my friend. Các bạn nghĩ rằng Amway tốt đó, bạn tôi làm thì thôi tôi làm chung với bạn cũng được. But if you don't have the real dream, you don't have the dream in MBA, so after 2 months or 3 months, you will give up. Nhưng mà nếu mà các bạn không có một ước mơ thực sự thì chỉ trong vòng 2 tới 3 tháng thì chắc chắn các bạn sẽ bỏ cuộc. But if you have crystal clear goal in Amway, you super focus in your goal. Maybe just only 2 years you can become platinum or emerald or diamond. Thì nhưng mà nếu mà các bạn có một cái mục tiêu thật là rõ ràng, một cái ước mơ thật là rõ ràng, thì tôi nghĩ rằng là trong vòng khoảng 2 năm thôi thì các bạn có thể trở thành platinum, emerald hay là diamond. You know the first time that we talked with Bobby. Các bạn biết rằng là những lần đầu tiên tôi nói chuyện cùng Bobby. Bobby asked me that what you want in Amway. Thì Bobby đã từng hỏi tôi rằng là tôi muốn gì trong Amway. And he gave me a homework to list the dream list in Amway. Và sau đó Bobby cho tôi một cái bài tập về nhà là hãy vẽ ra ước mơ của tôi trong Amway. I saw some of you do very well about dream book. Tôi thấy ở đây rất là nhiều người trong chúng ta họ làm rất là tốt về cái cuốn sách về ước mơ của họ. I also do like that. Tôi cũng đã từng làm như vậy. I have a dream list and I have the picture in my room and I put the picture in the wall and focus in this goal every day. Tôi có một cái list, một cái danh sách về tất cả những ước mơ của tôi, và tất nhiên là tôi cũng có những cái bức tranh dán trên tường và tôi nhìn nó, tôi tập trung nó, chú ý nó mỗi ngày. For example, the first goal in Amway, I want to travel with Amway. Ví dụ như là cái mục tiêu đầu tiên của tôi là tôi muốn đi du lịch cùng với Amway. And the next year trip is a cruise, right? Và có phải là ở Việt Nam chúng ta thì năm sau rồi chúng ta sẽ đi con tàu đúng không ạ? Who want to Đúng không ạ? go? Who want to go? Ai muốn đi trên con thuyền đó? Believe me, find the picture and save it as a wallpaper in your laptop. Thì các bạn hãy tin tôi đi, các bạn hãy lấy cái bức hình của chiếc thuyền đó và bỏ thành trên cái hình của bạn trong cái máy tính của bạn đó. And every time you feel sad or every time you feel bad, you feel not good, you look at your laptop, it will enhance you to have the power again. Mỗi lần các bạn mệt mỏi, các bạn buồn hay là các bạn cảm thấy nhàm chán thì các bạn hãy nhìn vào cái màn hình laptop các bạn, thì chắc chắn là nó sẽ khích lệ các bạn rất là nhiều. Believe me, you need to have crystal clear goal before you want to work hard in a race. Because if you don't have crystal clear goal, you will never work so hard in a race. Hãy tin tôi đi, các bạn cần phải có những cái ước mơ rất là rõ ràng cho Amway thì nó mới giúp các bạn thành công được. Want to pay back for your family, want to have the freedom, financial freedom, want to have the much money to buy a new motorbike or buy a new car or anything that you want. Các bạn muốn báo hiếu cho cha mẹ, hoặc là các bạn muốn mua nhà, mua xe, hay là mua một cái chiếc xe máy mới, thì tất cả những cái này cần phải thật rõ ràng. This is the first thing. Who never have clear goal, you never success in a way for sure. Đây chính là cái chủ đề đầu tiên, và những người nào họ vẫn chưa có những cái ước mơ rõ ràng thì rất là khó để các bạn có thể thành công được cho Amway. And the best thing happen when you awake. Và cái ước mơ tốt nhất nó chỉ xảy ra khi mà các bạn thức dậy. You know, the people who still lazy, still stay at home, or don't want to work so hard, that means you don't have a clear goal. Thì các bạn biết rằng những cái người mà vẫn còn lười biếng, vẫn còn phải ở nhà, thì họ hoàn toàn không có những cái mục tiêu rõ ràng. And don't waste your time because it may be too late for someone. Và đừng bao giờ làm tốn thời gian các bạn, bởi vì nhiều khi nó đã quá trễ với một ai đó. Time is the most valuable thing in the world. Các bạn biết rằng là thời gian chính là thứ quý giá nhất trên thế giới này. You know, you lose 100 or 1,000 million Vietnam dong. Maybe you can spend 2 years to find it again.
Ví dụ như là các bạn mất khoảng 10 triệu hay 100 triệu Việt Nam đi, thì các bạn chỉ cần 1-2 năm để các bạn có thể có lại được nó. But when you lose 10 years, you never get it back forever. Nhưng mà các bạn biết rằng nếu mà các bạn mất đi 10 năm thì các bạn không bao giờ lấy lại được nó mãi mãi. So don't waste your time. Nên là đừng bao giờ làm tốn thời gian của các bạn. Okay, and maybe this is your goal. Và giả sử như đây chính là cái mục tiêu của các bạn. Everything that you want. Tất cả những thứ mà các bạn mong muốn. On the way, when you walk in the way to go to your goal. Thì trên con đường mà các bạn đi đến cái mục tiêu của các bạn. This is you. Thì ví dụ như đó chính là bản thân các bạn hả? Some of your friends laugh at you. Một vài người bạn các bạn cười. Hey, what you do, Amay? Oh, believe me, it's not good. Maybe you need to do other thing, not Amay. Nó trời bạn làm cái gì vậy? Nhưng cái này nó không có tốt đâu. Tôi nghĩ là bạn nên làm một cái công việc khác để các bạn tốt hơn á. And sometimes when you heard like this, nhiều người khi mà mình nghe những cái này, you have doubt. bắt đầu là các bạn cảm thấy gục ngã. Amay is good or not? Các bạn nghi ngờ rằng là Amway thực sự có tốt hay Maybe không? it's not good. Maybe I can do other thing more than Amay. Có thể là một vài công việc khác tôi có thể làm tốt hơn Amway nữa. So you know, the doubtfulness is the first obstacle to succeed in Amway. Và các bạn biết rằng cái sự nghi ngờ của các bạn chính là cái cản trở đầu tiên cho cái sự thành công trong Amway của các bạn. And the only way that you can get rid of doubtfulness is come to the center, come to the OMG. Và cái cách duy nhất để các bạn có thể không bị cái chướng ngại về cái sự nghi ngờ này là các bạn phải đi meeting. When you come to OMG, when you get more information, your doubt will disappear. Khi mà các bạn tới OMG, các bạn có thêm nhiều thông tin nữa thì tất cả những nghi ngờ này nó sẽ biến mất. And negative thinking. Và những cái suy nghĩ tiêu cực. When you come to the OPP, when you come to OMG, everyone have positive. Everyone believe in you, and you also believe in yourself. Các bạn biết rằng khi mà các bạn tới meeting OMG hay Stakeholder thì tất cả các bạn xung quanh rất là tích cực và họ luôn luôn tin tưởng. But when you go outside, many people, hey, believe me, you cannot do it. It's impossible. Nhưng mà các bạn biết rằng đó là khi mà các bạn đi ra ngoài kia thì người ta nói các bạn rằng là thôi tin tưởng tôi đây, các bạn không có làm được đâu, nó là cái việc không thể. You know when I do Amway first year. Các bạn biết rằng đó là khi mà tôi làm Amway năm đầu tiên. Even my mother, even my close friend, even everyone who loved me. Kể cả ba tôi, cả mẹ tôi và kể cả những người họ rất là yêu quý tôi. They always said, hey Brian, Amway is not good, leave me, give up and do other things. Họ nói với tôi rằng là Brian, thật sự Amway nó không có tốt đâu, hãy bỏ đi, hãy tin tưởng tôi đi. And if that time I believe them. Và nếu thực sự ngày đó tôi tin tưởng họ. Maybe right now I work in the office, I work in the bank and get a little bit salary. Nếu ngày đó tôi tin tưởng họ thì có thể là ngày hôm nay tôi vẫn đang ngồi làm trong ngân hàng và tôi chỉ có được một ít đồng lương thôi. But at that time, I patient. I try to prove the thing that I do, and now I become diamond. Và các bạn biết rằng nhưng mà ngày hôm đó tôi vẫn có đam mê vào công việc của tôi tập trung 100% vào công việc của tôi và ngày hôm nay đến nay tôi đã trở thành diamond. So the only one that you need to believe is yourself. Và cái thứ duy nhất mà các bạn cần phải tin tưởng đó chính là bản thân của các bạn. And maybe sometimes you lazy, you fear, and other opinion make you confused. Có thể thỉnh thoảng các bạn sợ hãi, các bạn cảm thấy mệt mỏi và những cái khác làm cho các bạn bị bối rối. Try to keep on track to your goal, and everything will disappear. Và hãy tin tưởng tôi đi, các bạn chỉ cần tập trung vào hướng về cái mục tiêu các bạn thì tất cả mọi thứ xung quanh sẽ biến mất. You put your finger at your face right now. Các bạn hãy đưa một cái ngón tay của các bạn trước mặt các bạn. And when you focus at your finger. Và khi mà các bạn nhìn vào tập trung vào cái ngón tay của các bạn. You cannot see the background clear, right? Thì lúc đó các bạn không có nhìn được cái phía đằng xa hơn rõ ràng không ạ? Suppose finger is a problem. Thì chúng ta hãy ví dụ cái ngón tay này chính là những cái vấn đề. If you always focus on problem, you never see your goal clearly. Nếu mà các bạn chỉ tập trung vào cái vấn đề này thì các bạn không bao giờ thấy những cái mục tiêu của các bạn rõ ràng cả. Try it again. You focus at me. Bây giờ các bạn hãy thử một lần nữa, các bạn bỏ ngón tay đó, các bạn tập trung vào Brian.
you cannot see your problem clearly, right? Bây giờ các bạn đã không nhìn thấy cái vấn đề của các bạn rõ rồi. When you focus on goal, everything will be disappear. Khi mà các bạn tập trung vào cái mục tiêu của các bạn thì tất cả mọi thứ xung quanh, những khó khăn nó sẽ biến mất. So, just only focus on your goal and you will reach what you want. Nên là hãy tập trung vào những cái mục tiêu của các bạn thì các bạn sẽ đạt được những gì mà các bạn muốn. And secondly is a decision. Và cái chữ D thứ hai đó là quyết định. You know, when you don't make a decision, Các bạn biết rằng là khi mà các bạn không quyết định, you have feeling like you lost your way, you confused, you're unsure in a way, you're unclear, and everything that made you can give up in a way. thì lúc đó có thể là các bạn sẽ có những cái cảm giác như là các bạn bị lạc đường, hoặc là các bạn bối rối, hoặc là các bạn không tin tưởng vào con đường các bạn đi nữa. But after you making the decision, Nhưng mà sau khi mà các bạn quyết định, you will feel like everything is not the problem. thì bắt đầu các bạn cảm giác là thoải mái, mọi thứ xung quanh không còn là vấn đề gì cả. So now you need to ask yourself, now your decision to shoot away at the first priority or not? Thì bây giờ các bạn hãy tự hỏi bản thân các bạn rằng là các bạn đã quyết định rằng là các bạn chọn Amway là cái lựa chọn đầu tiên các bạn chưa? You know when I shoot away, Các bạn biết những ngày đầu tiên mà tôi chọn Amway, I shoot away as a first priority in my life. tôi chọn nó như là một cái ưu tiên hàng đầu trong cuộc sống của tôi. At that time, I still study in university at the last semester. Thì lúc đó tôi còn học năm cuối đại học. Tomorrow is my last exam day, as it is very difficult subject. Ngày mai là giống như là một cái kỳ thi cuối kỳ, một môn rất là khó. Bobby called me, hey Brian, today we will have an important meeting. Thì lúc đó Bobby mới gọi tôi rằng là Brian ơi, ngày hôm nay chúng ta sẽ có một buổi meeting rất là quan trọng. I tell Bobby, Thì lúc này tôi mới nói với rằng tomorrow I have a very important examination. Bobby ơi, ngày mai là tôi có một cái bài kiểm tra rất là quan trọng. You know what Bobby said? Các bạn biết Bobby nói như thế nào không ạ? Believe me, you can handle this because this meeting can change your life forever. Bobby nói với tôi rằng là hãy tin tưởng tôi đi. Bạn có thể sắp xếp được cái điều này bởi vì chính cái meeting này sẽ thay đổi cuộc đời của bạn. So that time I have no doubt in Bobby. I believe in him. So I should to come to the meeting. Thì lúc này tôi mới tin tưởng Bobby và tôi chọn rằng là tôi sẽ tới meeting. And at that time, Pratik is a guest speaker. Và các bạn biết cái ngày hôm đó là Patrick chính là cái người nói. He is a brother of Bobby. Patrick là anh trai của Bobby. You know, he said just only one word, Và Patrick đã nói một từ thôi. and it changed my life forever. Và chính cái đó nó đã thay đổi cuộc đời tôi mãi mãi. He told me that you want to lose for a year in university, or you want to lose for the other 40 years in your life. Patrick nói như thế này các bạn, bạn chỉ muốn mất 4 năm trong trường đại học các bạn thôi, hay là các bạn muốn mất 40 năm suốt cuộc đời của các bạn? Do you know this meaning? Các bạn có hiểu gì không ạ? He said, hey, sometimes when people study and graduate from university, they think, oh, I studied for 4 years, I need to use my knowledge to work in the company. Nhiều người nói rằng là tôi đã học 4 năm đại học rồi thì bây giờ tôi phải dùng tất cả những kiến thức này để tôi làm với công ty nào đó. And they think, hey, I try to study for 4 years, I don't want to lose the thing that I tried for 4 years. Nói là tôi đã học, tôi đã thử 4 năm trong vòng 4 năm rồi thì tôi không muốn mất 4 năm này của tôi đâu. But Pratik shared to me that he tried to study in university, but he can prove that the thing that you learn in university cannot make him to be succeed in their life. And when he come to join Amway, he spent just only 2 to 5 years to become EDC and change his life forever. Thì Patrick đã chia sẻ với tôi rằng là thật sự những cái gì mà đã được học trong trường đại học 4 năm thì thật sự không có giúp Patrick thành công. Nhưng mà những gì mà Patrick đã từng học trong Amway thì đã đưa Patrick tới ngày hôm nay. But I don't tell you education is not important. Education is still important, but you need to manage your time to come to study in Amway too. Thì ở đây không phải ý của tôi nói với các bạn
decision to choose Amway as a first priority. Thì các bạn cần phải quyết định là để chọn Amway là cái ưu tiên hàng đầu của các bạn. You know, in your life, you have only two ways to choose. The first is a success and the second is a failure. Các bạn biết rằng trong Amway các bạn có hai hướng để lựa chọn. Thứ nhất là sự thành công, thứ hai là sự thất bại. Which one you choose? Thì bây giờ các bạn chọn cái gì? Success or failure? Các bạn muốn thành công hay là các bạn muốn thất bại ạ? Success, right? So Các bạn muốn thành success công đúng không ạ? have only way. If you choose success, you need to go to the right, not the left. Thì các bạn nếu các bạn muốn lựa chọn thành công thì các bạn cần phải đi bên phải chứ các bạn không được đi bên trái. So if you choose to succeed in your life, so you need to accept the condition to be success. Thì nếu mà các bạn lựa chọn sự thành công thì các bạn bắt buộc các bạn cần phải chấp nhận những cái điều kiện để được thành công. Every successful have the condition. Tất cả những sự thành công đều phải có điều kiện cả. You need to accept it first, so you can be success. Các bạn cần phải chấp nhận nó trước thì lúc đó các bạn có thể thành công. You know, many failure people, they always have the excuse for themselves. Các bạn biết rất là nhiều người thất bại họ luôn luôn có những cái sự từ chối cho bản thân của họ. I don't have time, I don't have money, I'm not ready. Tôi không có thời gian, tôi vẫn chưa sẵn sàng, tôi rất là bận. Every excuse, you know, God give the excuse in the world for the failure people. Các bạn biết rằng đó là Chúa đưa sự biện biện cho những cái người thất bại. Because it can make the failure people feel better. Bởi vì chính những cái lời ngụy biện này sẽ giúp những cái người thất bại cảm thấy tốt hơn. But you will never success in your life. Nhưng mà các bạn sẽ không bao giờ thành công trong cuộc sống các bạn. If you still have excuse for success, Nếu mà các bạn vẫn còn những cái sự ngụy biện trong cái con đường đi đến thành công của các bạn. so when upline try to tell you, hey, this is your mistake, this is what you need to change, don't have any excuse, accept it. Thì khi mà upline nói các bạn là ơi các bạn có những cái lỗi này các bạn cần phải thay đổi, thì các bạn đừng có ngụy biện, các bạn cần phải thay đổi được nó. And the third is the dedication. Work hard continually. Cái thứ chữ đơn thứ ba là gì? Các bạn cần phải làm việc chăm chỉ liên tục. You know, work hard is good, Làm việc chăm chỉ rất là tốt. but dedication is more than work hard. Nhưng mà cái này nó còn cao hơn là làm việc chăm chỉ nữa các bạn. Dedication is mean when you work hard, you put your passion, you work continually until you reach your goal. Cái điều này có nghĩa là các bạn phải làm việc chăm chỉ, các bạn tập trung với cái sự đam mê của các bạn và hãy tập trung liên tiếp cho tới khi các bạn đạt được cái mục tiêu của các bạn. You know, don't stop when you try, but stop when you done. Đừng bao giờ ngừng khi mà các bạn mệt mỏi và chỉ ngừng khi nào các bạn đã hoàn thành được mọi thứ rồi. You know, I believe in all of you. You work so hard. Tôi tin tưởng vào tất cả các bạn ở đây, các bạn làm việc rất chăm chỉ. And you know, many of my downline always ask me, Rất là nhiều downline của tôi hỏi tôi rằng, hey, I work so hard. I come to the center. I sponsor very much. But why I still not succeed? tôi làm việc rất là chăm chỉ, tôi bỏ rất là nhiều thời gian nhưng mà lý do tại sao tôi vẫn chưa thành công? So I asked them, hey, how many you sponsor? Thì tôi mới hỏi họ rằng là bao nhiêu người bạn đã bảo trợ rồi? Hey, this month I sponsor for 10 people already. Tháng này tôi bảo trợ 10 người rồi. And I asked them, how about last month? Tôi mới hỏi các bạn người đó rằng là vậy tháng trước thì sao? Oh, last month I sponsored just 3. Tháng trước thì 3 người. And how about 2 months ago? Và 2 tháng trước nữa. Oh, 2 months ago I I sponsored just 1 or 2 people. Thì 2 tháng trước thì tôi chỉ bảo trợ 1 tới 2 người thôi. And I asked them, and how about next month? How many you will sponsor people? Rồi tôi hỏi người đó rằng vậy thì tháng tiếp theo nữa thì các bạn dự định là bạn sẽ bảo trợ bao nhiêu người? He said, I'm not sure because all of the people that I sponsor, they already know Amway and I cannot find the people to sponsor. Tôi không biết nữa, tại vì tất cả những cái người mà tôi quen biết là tôi đã bảo trợ rồi và họ không thích Amway. And I told them, hey, remember one thing. Don't ask me how many I need to do.
because I cannot answer this question. But I can tell you, when you meet the right people, how to make them to become diamond. Thì đừng có hỏi tôi rằng là bạn phải làm bao nhiêu. Bạn chỉ cần làm và hãy gặp một cái người và hãy giúp đỡ họ trở thành một con rồng. Because people always expect the result. Và vì các bạn biết rằng con người thì họ luôn luôn mong đợi cái kết quả. But remember my word, don't expect result, but expect to work hard. Các bạn đừng bao giờ mong đợi cái kết quả, các bạn hãy mong đợi làm việc chăm chỉ đi các bạn. Don't ask how many I need to do, but try to do until you meet the right people. Đừng có hỏi rằng đó là các bạn phải làm bao nhiêu, hãy cứ tiếp tục làm cho tới khi các bạn gặp đúng người. Because you see this guy, he tried to exercise, he tried to work out every day. Day 1, 15 day, 29 day, 45 day, 90 day, 120, 175, and 194. If he just work out or exercise just 1 day to 2 year, to 1 day, 2 day, how to become like this? Cannot, right? Thì các bạn hãy nhìn được cái bức hình này, cái anh này là ảnh tập thể dục, tập thể hình các bạn ha. Thì ngày thứ nhất, ngày thứ 15, ngày 25 v.v. Thì bây giờ các bạn nghĩ đi, nếu mà anh này chỉ tập thể hình trong vòng 1-2 ngày thì làm như thế nào anh có thể có được như là cái bức hình 194 các bạn. 194 ngày mới được cái đó. When you want the good result, you need to continue to do until you get it done. Thì khi mà các bạn muốn có được một kết quả tốt thì các bạn cần phải tiếp tục làm nó cho tới khi các bạn hoàn thành được nó. In a way, sometimes people or someone sponsor just only 10 and meet the one diamond. Sometimes people sponsor 100 and get just only one diamond. The world is not fair, okay? Các bạn biết rằng đó là một vài người, các bạn khi họ làm quê á, thì nhiều người may mắn thì chỉ cần bảo trợ 10 người thôi thì đã gặp được một con rồng rồi. Nhưng mà lại bên cạnh đó có nhiều người bảo trợ 100 người rồi mà mới gặp được một người thôi, thì các bạn biết rằng là thế giới nó không có công bằng. So don't compare with others. Nên là các bạn đừng bao giờ so sánh bản thân mình với những người khác. You know, when you do a way, you do just only your way, not other way. Don't try to, hey, why this people do a way so easy, but why I do a way so hard? Nên là khi mà các bạn làm Amway, các bạn làm Amway bằng cách các bạn chứ đừng có mà nhìn qua người khác. Đừng có bao giờ mà nói rằng đó là tại sao mà người này làm thế dễ mà tôi làm khó quá. Because I told you already, the world is not fair. Tại vì tôi nói với các bạn rằng thế giới này không công bằng đâu. Okay? So, you see, even me, I have diamond, right? I sponsor more than 100 people in the first 3 months, but no one signed up to do a with me. Các bạn biết rằng tôi là diamond, các bạn, tôi đã từng bảo trợ 100 người trong 3 tháng đầu tiên của tôi, nhưng mà trong 100 người này không ai làm Amway cùng với tôi cả. This is the first list that I list and go out to sponsor. Đây là cái danh sách đầu tiên mà tôi đã đi ra ngoài, tôi bảo trợ cái danh sách này. And you know how many cases Bobby go to sponsor with me? Và các bạn biết rằng Bobby đã đi cùng với tôi bao nhiêu ca không ạ? Just only not more than 10 to 15 cases. Khoảng không có quá 10 hay 15 ca đâu các bạn ạ. And after that, Bobby never sponsor for me anymore. Và từ cái ngày hôm đó Bobby không bao giờ đi bảo trợ cùng với tôi nữa. So when upline go to sponsor for you, nên là khi mà những người offline đi bảo trợ cùng với các bạn, what you do? thì những gì các bạn cần làm ạ? Just sit and listen. Oh, upline do for me so good. Chỉ ngồi và nghe thôi. Trời ơi, offline làm cho tôi hả? Quá khỏe. And sometimes I saw my dollar in Thailand. When I go to sponsor for them, he go to telephone. Mà nhiều khi á, tôi thấy á, là đầu lại của tôi bên Thái các bạn, là tôi đi bảo trợ cùng với họ, tôi ngồi tôi nói mà người đó lại đi nghe điện thoại đi ra ngoài. But in Amway you need to learning by doing. Nhưng mà trong Amway các bạn cần phải học bằng cách làm các bạn ạ. You know what I do you know the average time in Thailand, people spend just only 4 to 6 months to become 21%. Mức trung bình tại Thái Lan là một người họ chỉ cần 4 tới 6 tháng để họ đạt tới mốc 21%.
And when we start like you, just a student and don't have much money and still need to go out to sell the product and always get the rejection. Và khi mà chúng tôi bắt đầu cũng như các bạn thôi, chúng tôi cũng là rất là trẻ và chúng tôi phải đi kinh doanh, phải đi bán hàng, cũng gặp rất là nhiều sự từ chối. You know, the first month that I become 12%. Các bạn biết tháng đầu tiên tôi đã trở thành 12%. I become 12% at the fourth month. Tôi trở thành 12% kể cả cái ngày mà tôi tham gia quay được 4 tháng. You know how many cases I go to do demo? Các bạn biết bao nhiêu ca tôi đi làm demo không ạ? More than 30 cases. Tôi đã đi làm hơn 30 ca đó các bạn. One month to be 12%. Và trong vòng 1 tháng là từ 12%. And I spent 9 months to be 21%. Và tôi đã mất 9 tháng để trở thành 21%. But after 9 months, I never go down anymore. I become 21% forever, and I spent 2 years to become founder platinum. I spent 3 years to become founder sapphire, and I spent 4 years to become emerald, and 5 years to become founder emerald and diamond. So, what is the secret? Thì các bạn biết rằng cái bí mật là cái gì không ạ? It's a dedication. Thì đó chính là cái sự làm việc liên tục không ngừng nghỉ các bạn ạ. I never stop sponsor. I never stop to talking people. I have at least 2 or 3 cases every day. Tôi vẫn chưa một cái ngày tôi vẫn chưa có ngày nào mà tôi ngừng làm những cái công việc cơ bản cả. Và ngày nào tôi cũng có ít nhất là 2 tới 3 ca review. People always ask me, hey Brian, how to find people to sponsor? Nhiều người hỏi tôi rằng là Brian ơi, làm như thế nào để kiếm người sponsor bây giờ? I said, when I see the human, I sponsor everyone. Tôi nói khi mà tôi gặp con người á, tôi bảo trợ hết. You know how I met Michael? Các bạn biết tôi gặp Michael như thế nào không ạ? Who know how I met Michael? Ai đã nghe qua tôi gặp Michael như thế nào ạ? You know, one day, after 3 months, I called to Bobby. Hey Bobby, I sponsor all of my friends, more than 100, and no one signed up with me. Tôi nói với Phi rằng tôi đã từng bảo trợ 100 người luôn mà không có ai tham gia cùng tôi cả. And how I can do, because now I have no friend to sponsor. Nói là bây giờ làm như thế nào để tôi làm, thì bây giờ không có một người bạn nào để tôi bảo trợ cả. Bobby said, hey Brian, stranger is a new friend that you never know before. Thì Bobby mới nói rằng là Brian nè, những cái người lạ của bạn đó chính là những cái người bạn mới mà bạn vẫn chưa bao giờ biết tới trước đây. Go out to find new connection and you will have the new people to sponsor. Hãy đi ra ngoài và hãy tìm những cái mối liên hệ mới thì chắc chắn bạn sẽ có người để các bạn bảo trợ. At that time we have no Facebook, okay? Lúc đó tôi cũng không có Facebook luôn. So I don't know how to making a new friend. Thì lúc đó tôi không biết làm thế nào để tôi có thể kết bạn được. And at that day, have the book fair in the convention center. Và cái ngày hôm đó thì có một cái hội sách tại một cái trung tâm tại Thái Lan. So I plan to go to the book fair to find a new book and try to find the new people. Thì lúc đó tôi tới một cái hội sách đó để tôi kiếm những cái cuốn sách và cũng cố gắng kiếm người mới luôn. And you know, I go to stand at the booth, the book booth that has the research for that book. Thì các bạn biết là lúc đó tôi đứng ở ngay cái tủ sách mà nó có sách về cha dâu cha nghèo Rich Dad Poor Dad. And when people come to bring the list for that book, I ask them, hey, why you want to read this book? Thì lúc đó có cái người nào mà tới cầm cái cuốn sách này lên là tôi mới chạy tới hỏi là ủa tại sao mà lại cầm cuốn sách này vậy? But you know, I talk like a friend first, not directly like this, okay? I talk, excuse me, excuse me, what is your name? Something like this. Talk like a friend first. Thì lúc đó là tôi không có phải tôi đứng thẳng vô đâu các bạn, tôi đầu tiên là phải giả bộ là nói như bạn trước đã, ví dụ như là xin lỗi bạn tên gì vậy? And ask them why they want to read this book. Sau đó mới hỏi họ là tại sao bạn lại muốn đọc cuốn sách này? And I share them, hey, now I do one project, the same like this book tell you. Thì bây giờ sau đó tôi mới nói với họ là bây giờ hiện tại tôi có một cái dự án, tôi cũng đang phát triển một cái dự án mà nó cũng
know that day I talked with 20 people. Và các bạn biết ngày hôm đó tôi đã nói chuyện với 20 người. And I feel so tired. I come to the convenience store. Và lúc đó tôi cảm thấy rất là mệt mỏi và tôi tới một cái nơi để nghỉ ngơi. And buy some drinking water to drink, and at that time I hold one book. Thì lúc đó là tôi đi tới một cái cửa hàng tiện lợi, tôi mua nước để uống thôi và tôi đã cầm một cái cuốn sách. And Michael and all of his friends stand at this convenience store. Và lúc đó Michael cùng với những cái người bạn của Michael thì đứng ngay cái cửa hàng tiện lợi đó. And Brian and Michael walked to me and asked me, hey, sorry, where did you buy this book? Thì lúc đó Michael tự tới hỏi tôi là ủa bạn mua sách này ở đâu vậy? And I asked Michael, oh, why are you interested in this book? Thì lúc đó tôi mới hỏi Michael là ủa tại sao bạn lại cảm thấy hứng thú với cuốn sách này? And he said, I saw it in internet as a bestseller book. Thì bởi vì tôi đã từng coi cái cuốn sách này như là cái cuốn sách mà bán chạy nhất trên mạng á. And I told Michael, okay, you want this book, right? So when I finish this book, I will give you. May I have your number? Thì ra là mới nói rằng á. This is the long story 7 years ago. Thì Brad mới nói lúc đó Michael rằng đó là nếu mà bạn muốn cái cuốn sách này thì đợi tôi đọc xong đi rồi tôi sẽ cho bạn mượn, thì cho tôi số điện thoại của bạn đi. Và đây là một câu chuyện 7 năm trước các bạn. And Michael is a first line. First is a forever line in my group. Và các bạn biết hiện tại Michael là cái line đầu tiên, là cái nhánh Forever Line á, là có nghĩa là mãi mãi luôn. And this year he will become diamond. Và năm nay Michael sẽ trở thành diamond các bạn. Các bạn mà đứng ở ngoài á thì có thể lên vô trong này các bạn. Ví dụ các bạn không có giường ngồi thì mình ngồi đất tạm cũng được, không sao các bạn. Ngồi đây ngồi trước này nè. Với lại ở đây cũng có một vài chỗ trống, các bạn có xích vô để cho các bạn ở dưới ngồi á. Chứ đừng có đứng ở ngoài không có nghe được gì hết. Why I share this story for you? Thì tại sao tôi lại nói với các bạn câu chuyện này ạ? Because you need to carry on your belief and and continue to do amen. Bởi vì các bạn cần phải tiếp tục mang cái sự niềm tin tưởng của các bạn. Do you know slogan of Forever and a Day? Thì các bạn biết cái câu slogan của Forever ở đây không ạ? Who knows slogan of Forever and a Day? Ai đã biết về cái câu slogan của Forever ở đây ạ? Okay. What is that? That is a quote, not slogan. Slogan is a yes. Please give a big applause to that. For Forever and a Day. Live as if you will die today, right? And dream as if you will live forever. Cái lời viết quote của Forever ở đây các bạn là cái gì đó. But the slogan is a miracle endless anywhere. Còn cái câu slogan đó là những điều kỳ diệu sẽ tồn tại mọi nơi. Do you know the meaning of that? Các bạn có hiểu được cái ý nghĩa của câu này không ạ? When you still believe, miracle can happen every time. Câu này có nghĩa là khi mà các bạn vẫn còn tiếp tục tin tưởng thì những cái điều kỳ diệu nó sẽ xảy ra mọi lúc. And miracle is endless. Và cái sự kỳ diệu này nó là mãi mãi các bạn. Endless meaning is the same meaning like forever. Thì cái chữ endless này có nghĩa là nó cũng giống như là forever, mãi mãi đó các bạn. And anywhere. Và ở mọi nơi các bạn. Anywhere is very important because if you still believe, other country, in the next country, maybe you will own United States market, you will own Australian market. The same like Forever Day when we come to Vietnam. We just have 20 people come to Vietnam, but now we have few. Thì các bạn, cái chữ này rất là quan trọng các bạn. Tại vì khi á, mà các bạn đi ra các bạn kinh doanh ở một cái nước nào đó, ví dụ như là các bạn những cái ngày mà Forever Day đến Việt Nam những ngày đầu tiên thì các bạn chỉ biết là chỉ có duy nhất 20 người các bạn. Nhưng mà ngày hôm nay thì đã có tất cả các bạn ở đây. So don't stop believing. Nên là đừng bao giờ ngừng tin tưởng các bạn ạ. You see, this is all my list, my first list, and
You know, until now, no one signed up. Đây là tất cả những cái lời danh sách đầu tiên của tôi, nhưng mà tới tận ngày hôm nay thì vẫn không ai đăng ký cả. And this is second list. Đây là cái danh sách thứ hai ạ. You know, second list is come from stranger only. Thì cái danh sách thứ hai này chỉ là người lạ của tôi thôi các bạn. This is what I go to talk. This is the person who I go to talk every day, every day, every day. Đây là những cái người mà tôi ra tôi nói việc hàng ngày. And the fourth, the third, yeah, the fourth D is discipline. Và cái chữ D cuối cùng giống như là sự kỷ luật đó các bạn. This is very important. Cái này rất là quan trọng. Because you know that I told you, you still are young. Tại vì như tôi đã nói các bạn rồi, hiện tại các bạn còn rất trẻ. And sometimes you don't have the discipline. Nhiều khi thì các bạn không có sự kỷ luật. You will work with the emotion. Các bạn chỉ làm việc với lại cái cảm xúc của các bạn thôi. When you getting hot, khi mà các bạn cảm thấy nóng, you want to explode and you go out to work. Cái khi mà các bạn lửa thì các bạn muốn đi ra ngoài các bạn làm. But when you get many fail, nhưng mà khi mà các bạn thất bại quá nhiều, you feel boring and don't want to do anything. Lúc đó các bạn cảm thấy nhàm chán và không muốn làm gì nữa. Don't work by emotion, but work by discipline. Đừng làm việc chỉ bởi vì cái cảm xúc các bạn thôi, hãy làm việc như là một cái điều kỷ luật. You need to work like a robot. Các bạn hãy làm việc như một robot vậy đó. You know when you order the robot to do anything, they always do for you, right? Các bạn biết là khi mà các bạn sai khiến một con robot làm bất kỳ một cái gì các bạn thì chắc chắn nó sẽ làm theo ý của các bạn, không ạ? But okay, you are human, you have the emotion. Nhưng mà một điều chúng ta biết rằng là các bạn là con người thì chắc chắn các bạn phải có cái cảm xúc riêng của các bạn. But try to keep emotion away from you. Nhưng mà bây giờ hãy cho những cảm xúc đó đi các bạn ạ. Because if you follow your work by emotion, maybe when you feel boring, you don't do anything. Tại vì khi mà các bạn tiếp tục giữ những cái trạng thái, những cái cảm xúc các bạn, nhiều khi các bạn cảm thấy chán và các bạn chẳng muốn làm gì cả. And you know, one tip that I can give you. Và một cái điều bí mật mà tôi có thể cho các bạn, một cái tip thôi. How to handle yourself to do everything that you want. Làm như thế nào đó để điều khiển các bạn làm mọi thứ mà các bạn muốn. You need to have diary. Thì các bạn cần phải có một cái nhật ký. Who have diary to write down your work right now? Ai có một cái nhật ký viết lại tất cả những công việc của mình hiện tại ạ? Maybe iPad is okay, iPhone is okay, mobile phone is okay, but it's the schedule that you put your work inside. Thì có thể là do iPad, iPhone cũng được thôi, nhưng mà nó là một cái lịch để các bạn bỏ tất cả những công việc của các bạn vào trong đó. You know, you need to have that. Các bạn biết không ạ? Các bạn cần phải có cái đó. When I work, you see, I put everything inside the book. Khi mà tôi làm việc, tôi bỏ tất cả mọi thứ vào trong cuốn sách này của tôi, cuốn vở này của tôi. This is my organization, what I need to do with my downline, what I need to follow, what I need to talk with them. Thì đây là cái hệ thống của tôi, những cái gì mà tôi cần phải làm việc với downline của tôi cần phải nói gì và tôi cần phải làm giúp họ như thế nào. So when you have diary, you can work like a systematically. Khi mà các bạn có một cái cuốn vở, cuốn sổ như thế này thì các bạn làm việc như một cái hệ thống và làm việc trực tiếp này các bạn. You know, I put everything that I need to do. Các bạn thấy đó là tôi bỏ tất cả những thứ mà tôi cần phải làm. So when you open the book, you can know everything that you need to do in one day. Nên là khi các bạn chỉ cần mở cuốn sổ ra thì các bạn biết được là tất cả những điều các bạn phải làm trong một ngày. But if you don't have diary like this and you remember everything in your head, nếu mà các bạn không có một cái sổ vào, các bạn cứ nghĩ là các bạn sẽ nhớ tất cả mọi thứ trong đầu của các bạn. maybe you will forget something. Thì chắc chắn các bạn có thể là các bạn quên đi một cái gì đó. And maybe that thing is very important thing that you need to do. Nhưng mà có thể là cái đó là một thứ mà rất là quan trọng mà các bạn cần phải làm. I put everything in the book and follow everything that I put in. Tôi bỏ tất cả những thứ quan trọng vào trong cái cuốn sách này và tôi đi theo nó. Follow the people and read the book and blah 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 everything. Ví dụ như là follow downline hay là đọc sách, rất là nhiều thứ các bạn ạ. And you see everything I put the volume. Hey, this downline have the order. This downline have the case. This downline have the potential to do case. I put everything to make I can remember everything.
Ví dụ như là cái người này thì họ có những cái ca, hoặc là những cái người này có một cái ca review rất là tiềm năng, vân. Tôi bỏ tất cả mọi thứ vào cuốn sách này để là tôi nhớ được mọi thứ. And you know, I always have the book like this. Và tôi cũng có một cái cuốn sổ như vậy ạ. And I put everything in the book. Và tôi bỏ tất cả mọi thứ vào trong cuốn sách này. So it's very easy to work. Và nó rất là dễ dàng để làm việc các bạn ạ. You see, it can make you work like a professional. Nó sẽ khiến cho các bạn làm việc như là một người chuyên nghiệp. And this is the 4D that you need to do. Và đây chính là 4 chữ D mà các bạn cần phải làm. And the next 7 topic that I will talk to you. Và cái topic tiếp theo mà tôi sẽ nói chuyện với các bạn. The first is entrepreneurship. 7 topic các bạn ơi. Cái topic đầu tiên là gọi là entrepreneur, là nhà lãnh đạo kinh doanh đó. Now, you know, right? Amway is a business. Các bạn biết rằng Amway là một công việc kinh doanh phải không ạ? Who still think Amway is like a part-time job? It's like the job that can make money only? Ai vẫn còn suy nghĩ rằng Amway như là một công việc part-time, hay là chỉ là một cái công việc mà chỉ là để kiếm tiền thôi? I confirm and guarantee you, Amway is a big business. Tôi ở đây tôi khẳng định một lần nữa với các bạn, Amway là một công việc kinh doanh cực kỳ lớn. So Amway is your own business, not upline business, not downline business. It's your business. Amway là công việc kinh doanh của chính bản thân các bạn, không phải là của downline cũng như là không phải của upline. What you do, you will get it. Những gì các bạn làm thì các bạn sẽ nhận lại được. You do more, you get more. Các bạn làm nhiều thì các bạn sẽ có nhiều. So Amway is your own business. Bởi vậy Amway chính là công việc kinh doanh cá nhân của các bạn. So if you understand Amway is your own business, don't expect Amway business from someone. Nên là khi mà các bạn nhận thức rằng Amway là công việc cá nhân các bạn, nên là đừng có bao giờ mong đợi cái công việc kinh doanh này từ một cái người nào khác. You know, someone think, oh, upline get some benefit from me, so upline need to help me forever. Nhiều người nói là bởi vì upline của mình là sẽ nhận được cái lợi nhuận từ mình, nên là thôi cứ để upline làm việc cho mình mãi mãi luôn. So imagine if you are upline, okay? If you are upline and you have downline, think like this, how do you feel? Các bạn hãy tưởng tượng đi, nếu mà các bạn là người upline, các bạn có một cái người downline suy nghĩ như vậy thì các bạn cảm giác như thế nào ạ? Upline is not upline is not a man. Upline is not a slave, okay? Các bạn nên nhớ rằng là upline không phải là cái người làm mướn cho các bạn nha. Sometimes people they ask upline to help. It's okay. Đúng là chúng ta đi nhờ cái sự giúp đỡ của upline thì ok. But every time that you bring upline to work, you need to learn from them. Nhưng mà tất cả những khi mà các bạn đi làm việc cùng với upline thì các bạn hãy học từ họ. Because if you still act like a downline, you will never have another downline. Tại vì nếu mà ngày hôm nay các bạn vẫn tiếp tục hành động như là một cái người downline thì các bạn sẽ không bao giờ có downline cả. If you always ask help from other, you cannot help other. Nếu mà các bạn chỉ giúp đỡ người hỏi sự giúp đỡ từ người nào thì chắc chắn bản thân các bạn không bao giờ đi giúp được ai cả. So, who want to have a big organization? Thì ở đây ai muốn có một cái hệ thống thật lớn à? Who want to have a 1,000 downline? Ai muốn có khoảng hơn 1.000 downline à? So, if you want a big business like that, you don't act like a downline ship. Thì nên là nếu mà các bạn có muốn một cái công việc kinh doanh lớn như vậy thì đừng bao giờ hành động như là một người downline. You need to become leader. You need to become the person that everyone trusts in you. Bạn phải trở thành một cái người lãnh đạo, một cái người mà tất cả mọi người có thể đặt niềm tin nơi bạn được. You know, and how downline trust in you. Và làm như thế nào để những người downline có thể đặt niềm tin nơi các bạn? You know, I do Amway for 7 years. Các bạn biết rằng là tôi làm Amway đã 7 năm rồi. The main problem that happened in Amway Cái vấn đề chính mà xảy ra trong Amway is that upline don't listen, downline don't listen to upline. đó chính là những người downline không nghe upline. So have two reasons that downline don't listen to upline. Có hai lý do mà khiến cho downline không nghe upline. First is the downline have high ego. They don't want to listen anyone.
Người thứ nhất là những cái người mà có cái tôi quá lớn, và những người này họ không muốn nghe bất kỳ ai. And second is the upline don't have credibility for them. Và cái lý do thứ hai là những cái người offline này họ không có đủ để người downline đặt niềm tin vào. So the first you cannot handle that. Cái thứ nhất thì các bạn không thể nào mà các bạn kiểm soát được rồi. But the second you can handle that. Nhưng mà thứ hai các bạn có thể. If you act like a professional and if you can do everything as you have skill, why people don't believe you? Nếu mà các bạn làm việc, các bạn hành động như là một người chuyên nghiệp và các bạn có thể giúp đỡ tất cả mọi người thì tại sao người ta lại không tin tưởng bạn ạ? No way, right? Không thể luôn ạ. If you act like a professional, everyone will believe in you. Nếu mà các bạn cứ hành động như là một cái người chuyên nghiệp thì chắc chắn tất cả mọi người đều sẽ đặt niềm tin lên bạn. And how to become a professional, how to become the leader and how to become the entrepreneurship. Thì bây giờ làm như thế nào để chúng ta có thể trở thành một cái người lãnh đạo kinh doanh ạ? You need to think first that Amway is your business. Đầu tiên các bạn cần phải suy nghĩ rằng công việc Amway là một công việc kinh doanh của riêng bạn. And now, if I ask you, if Amway want you to invest 1,000 million Vietnam dong, bây giờ tôi sẽ nói với các bạn, nếu mà Amway muốn các bạn đầu tư vào đây khoảng 1.000 đô la, 1.000. If Amway is a very big business and ask you to invest a lot of money, nếu mà Amway là một công việc kinh doanh cực kỳ lớn và nó muốn các bạn đầu tư một cái khoản tiền thật là lớn vào đây, and you already invest in Amway, và nếu mà giả sử như là các bạn đã bỏ tiền vào đây rồi, các bạn đã đầu tư vào rồi, how you focus and how you do Amway business? thì lúc đó các bạn mới cảm nhận được là các bạn sẽ tập trung như thế nào để các bạn làm công việc kinh doanh này. You will super focus, right? Chắc chắn các bạn sẽ cực kỳ tập trung. Because you pay a lot of money already. Bởi vì bạn đã bỏ ra quá nhiều tiền rồi. But because of Amway, you sign up just only 250,000 Vietnam dong. It's very cheap. Tại vì ở Amway Việt Nam thì các bạn chỉ cần đăng ký với 250.000 thôi, nó quá rẻ đi. So maybe sometimes you think Amway is not like a big business. Nên là chính bởi vì cái điều này nó khiến cho các bạn cảm giác như là Amway nó không phải như những công việc kinh doanh lớn khác. And someone don't focus as much. Bởi vì lý do này nên là nó khiến các bạn không có tập trung nhiều. So now you need to believe that you can build Amway like us. You can build Amway like a Bobby. You can build Amway like a successful people in Amway. Nên là các bạn cần phải tin tưởng rằng các bạn có thể phát triển công việc kinh doanh này rất là lớn như chúng tôi và cũng như là Bobby rất là thành công. And you will try to do everything by yourself. Và các bạn hãy cố gắng làm tất cả mọi thứ bởi bản thân của mình, chính bản thân của mình. And you will have a new innovation and you will develop yourself every time to make your group very strong. Và các bạn sẽ cải tiến từ bản thân của mình và các bạn sẽ biết cách làm như thế nào đó để rút tất cả những cái người trong nhóm của mình và khiến nhóm của mình trở thành một cái nhóm mạnh. You know, you need to think more in Amway. Các bạn biết là các bạn cần phải suy nghĩ nhiều hơn nữa trong Amway. Not just follow everything and do everything like a employee. Không phải đây không phải là một công việc mà các bạn phải đi theo, các bạn phải nghe như là một cái người làm công ăn lương. You know, sometimes work in a way like an employee. Các bạn thấy là nhiều khi một vài người họ làm Amway như là một người làm công vậy đó. Wait for upline to, hey, you need to sponsor, you need to calling, you need to make appointment. Họ phải đi ngồi đợi offline nói bây giờ là bạn phải gọi điện hay bạn phải đặt cuộc hẹn, bạn phải làm không ạ? So when upline talk to you, okay, you do. But if upline don't talk to you, you don't do. Lúc đó thì nếu offline nói thì tôi làm, còn offline không nói tôi không làm luôn. But Amway is your business. Don't wait for upline to talk to you, so you will do. Thì bởi vì Amway là công việc kinh doanh của riêng các bạn, nên là đừng bao giờ đợi offline nói rồi hãy làm. Đừng. You need to do it every day. Like you need to do it every day for your dream. Các bạn cần phải làm mỗi ngày, chiến đấu mỗi ngày cho ước mơ của các bạn. Enthusiastic, active, and be positive. Và các bạn phải trở nên tích cực, phải đam mê và phải be positive. And you know, I learned from the motivator. The famous motivator. Và tôi đã học được từ một cái người truyền cảm hứng như thế này.
You know, every morning when you wake up, Mỗi buổi sáng khi mà các bạn thức dậy, you need to go to the mirror các bạn cần phải đứng trước gương and talk to yourself. và hãy nói với chính bản thân các bạn rằng, And you talk with yourself in the mirror. các bạn hãy nói với chính bản thân của các bạn trong gương. You will be the great man, you will be the great businessman, and you will be the successful people in the world. Bạn chính là cái người tuyệt vời nhất, bạn sẽ là một cái người doanh nhân thành công nhất. Look at the mirror and tell yourself in the mirror. Hãy nhìn vào gương và hãy tự nói với cái bản thân các bạn. It can make you have more power and energetic. Và nó sẽ giúp các bạn có nhiều năng lượng hơn và nhiều quyền lực hơn các bạn ạ. And you know, learning every day. Và hãy học hỏi mỗi ngày các bạn. Learning like Amway is your own business. Hãy học Amway như là công việc kinh doanh riêng của các bạn. Don't wait for others to teach you, but you need to learn by yourself too. Đừng có đợi mà những người khác phải chỉ cho các bạn, hãy học. You know, when I start Amway, I listen from Bobby, but I also do the research in the internet. I always do the research in the Google. Thì thật sự những cái ngày đầu tiên tôi học từ Bobby, nhưng mà bên cạnh đó thì tôi vẫn học hỏi thêm trên internet hoặc là Google. Sometimes I read the negative thinking in internet. Why they frame Amway like this? Why they frame Amway like this? And I discover that it's come from the human, not Amway. Và mỗi ngày các bạn thì thật sự tôi cũng có đọc những cái tin tức tiêu cực ở trên mạng. Họ nói rất là nhiều, nhưng mà tôi đã khám phá ra rằng những cái điều này họ đến từ con người chứ không phải là đến từ Amway. I never stop learning. I try to learn and get more information every day. Tôi vẫn tiếp tục học và tôi chưa bao giờ ngừng học hỏi cả, và tôi vẫn tiếp tục tìm kiếm những thông tin mỗi ngày. If you want to have a big business, don't wait for your upline, but you need to develop yourself more and more and more. Nếu mà các bạn có muốn có một công việc kinh doanh lớn thì các bạn đừng bao giờ đợi chờ upline của mình. Hãy tự phát triển bản thân của các bạn nhiều và nhiều hơn nữa. Because if I am your upline and I want to be just only diamond and you want to be EDC, and if you just wait for me and I okay, I enough to be diamond, how you can be EDC? Thì bây giờ các bạn hãy tưởng tượng, nếu mà bây giờ tôi upline của bạn, tôi chỉ muốn trở thành diamond thôi, nhưng mà bản thân các bạn muốn trở thành EDC. Nếu mà các bạn chỉ đợi chờ tôi thì làm như thế nào các bạn có thể trở thành EDC được ạ? So I told you already, Amway is your own business. It depends on your goal. Và tôi nói với các bạn rằng là Amway là công việc kinh doanh riêng của các bạn, và đó phụ thuộc vào cái mục tiêu riêng của các bạn. And when you learn, you need to when you learn, you need to try to find the fact. You need to try the way that make you can become the better man. Và khi mà các bạn học tập thì các bạn sẽ cố gắng tìm biết cách nào đó để giúp các bạn trở thành một con người tốt hơn. And the good leader, you know, you need to accept your failure and you need to develop more and more. Và với một cái người lãnh đạo thì phải cần chấp nhận những cái sự thất bại, và chính từ đó thì các bạn có thể phát triển nhiều hơn nữa. The good leader listen more than speak. Một cái người lãnh đạo tốt, họ nghe nhiều hơn là họ nói. You know, when I go to MG, every time I never play game, I never go outside and walk and do other thing. Because I think the information in OMG is very important and I need it to develop myself. Và các bạn biết rằng khi mà tôi tới đi OMG thì tôi không có bao giờ mà tôi ngồi chơi game hay tôi mở điện thoại ra hay đi ra ngoài làm những cái chuyện riêng của mình. Bởi vì tôi luôn ngồi trong cái tin, bởi vì tôi biết chính những kiến thức đó là những kiến thức giúp tôi phát triển bản thân của tôi mỗi ngày. If you give the priority for me, just a part-time job, you will get just a little bit money. Nếu mà các bạn chỉ dành ưu tiên cho Amway như là một cái công việc kinh doanh part-time thì chắc chắn các bạn sẽ có rất là ít tiền. If you give Amway like a business, you will get more money. Nếu mà các bạn đưa cho Amway như là một cái công việc kinh doanh thì các bạn sẽ có nhiều hơn. But if you give Amway as a priority of life, you will get very great life. Nếu mà các bạn cho Amway như là một cái ưu tiên hàng đầu trong sống các bạn thì các bạn sẽ có được một cái cuộc sống rất là tuyệt vời. You know, Amway is more than business. Các bạn phải biết rằng Amway nó còn hơn cả một công việc kinh doanh. Amway can give you not only money, but Amway can give you
lifestyle, freedom, family, friend, fun. Amway không phải chỉ là công việc kinh doanh đâu các bạn, nó không Amway không phải là một cái công việc mà chỉ cho các bạn tiền không, nó còn cho các bạn bạn bè, sự tự do, niềm vui rất là nhiều. So if you want to be leadership, Nên nếu các bạn muốn có một cái khả năng lãnh đạo, leadership, the meaning of leadership is a person that make people trust in them and want to follow them. cái khả năng lãnh đạo có nghĩa là cái khả năng mà các bạn có thể khiến cho những cái người khác tin tưởng các bạn. Leadership is not a position. Cái khả năng lãnh đạo nó không phải là một cái vị trí các bạn ạ. Leadership is about trust, is about belief, faith. Đó là sự tin tưởng, cái niềm tin các bạn, đức tin của các bạn. So if you want to be a great man, Nên là nếu mà các bạn muốn trở thành một con người tuyệt vời, you need to make people want to follow them, want to follow you. thì các bạn cần phải là cái người mà khiến cho những người khác muốn đi theo các bạn. And Amway is a business. Và một lần nữa, Amway là một công việc kinh doanh. So when you do Amway, Nên là khi mà các bạn làm công việc kinh doanh này, you need to have goal to making money. các bạn cần phải có được cái mục tiêu để các bạn tạo ra tiền các bạn ạ. Because from my experience, Bởi vì từ cái kinh nghiệm của bản thân tôi, if you do Amway and you don't get anything back from Amway, nếu mà các bạn chỉ là Amway và các bạn không có bất kể kỳ một cái gì đó từ Amway lại, maybe not over 1 year, you will give up in this business. có thể chỉ mới 1 năm thôi các bạn nghỉ rồi. So when you do Amway, you need to get money too. Nên là khi các bạn làm công việc kinh doanh này, các bạn cần phải kiếm ra tiền nữa. And the at least money that I think you need to get it is 12%. Và cái thu nhập ít nhất mà tôi nghĩ các bạn phải đạt được đó là 12%. Okay, who used to become 12%? Ai đã từng đạt 12% ạ? This is your hand. Oh, it's around 10%. Mới có 10% thôi các bạn ạ. Who become more than 12%? Ai đã hơn 12% rồi? Okay, so you know, in Thailand, 12% is at least for the people who do Amway business. Các bạn biết tại Thái Lan cái mức 12% là cái mức thấp nhất cho một cái người làm Amway nha các bạn. If you become 6% or 9%, we call them as a customer. Nếu các bạn 6% 9% thì lúc này chúng tôi gọi là những cái người khách hàng. Because if you do business, Bởi vì nếu mà các bạn làm kinh doanh, you need to get more than that. thì chắc chắn các bạn phải có được nhiều hơn như vậy nữa. You need to get more than 6%, 9%. Các bạn, If for the newcomer, new starter, 6%, 9% is acceptable. đối với những cái người mới thôi, 6% hay 2% là cái điều mà có thể chấp nhận được. But for the people who do Amway more than 3 months or 4 months, you need to become at least 12%. Nhưng mà đối với những người đã làm Amway được 3-4 tháng rồi, các bạn cần ít nhất là 12%. The only reason that you not become more than 12% or more than that is mean you don't focus and work hard more in Amway. Cái lý do duy nhất mà khi các bạn không thể trở thành 12% đó là bởi vì các bạn không tập trung và làm việc chăm chỉ. Because within 4 months you should to know everything already. Tại vì tôi nghĩ là chỉ trong 4 tháng thôi thì các bạn phải biết tất cả mọi thứ rồi. But I don't tell you bad or not, okay? But I just tell you, you need to improve your standard. Tôi không có nói ở đây rằng là các bạn xấu hay là các bạn tốt, tôi chỉ muốn nói là các bạn cần phải cải thiện cái mức chuẩn của các bạn. Because I spent 4 months to become 12% and I never get down more than I never get down less than 12% anymore. Tại vì tôi đã từng được 12% và tôi chưa bao giờ rớt xuống cái mốc thấp hơn 12%. You know, in Ho Chi Minh City, it's better than Thailand. It's better than Bangkok. Các bạn biết rằng là tại thành phố Hồ Chí Minh nó rất tốt hơn rất là nhiều so với Bangkok. When I go to customer home, Khi mà tôi đi tới nhà khách hàng, I need to spend at least 1 hour per one home. tôi cần phải bỏ ra ít nhất là 1 tiếng cho một nhà. For the way to go. Chỉ là đi thôi đó các bạn. And you know, at that time I have no car. Lúc đó thì tôi chưa có xe hơi. And my family business bankrupt and I have debt. Và gia đình của cái công việc kinh doanh của gia đình
thì phá sản, và lúc đó thì chúng tôi nợ rất là nhiều. You know, when I want to do Amway, I need to collect money for a long time to buy one protein, to buy one vitamin C, to buy one Pfizer. Các bạn biết rằng là khi mà tôi muốn làm Amway là tôi phải tiết kiệm rất là lâu để tôi có tiền mua được một cái hộp protein hay là blister hay là vitamin C. The first month I become 0%. The second month I become 0%, and the third month I become 0%. Tháng đầu tiên 0%, tháng thứ hai 0%, và tháng thứ ba tôi 0%. The first product I bring all of the money that I get from mother that give me one month to buy protein set. Và cái sản phẩm duy nhất mà tôi có được là cái protein shake, là do cái tiền tôi dành dụm được do mẹ cho tiền tháng tôi đó. You know, at that time I don't go to watch movie. I don't go to eat the ice cream or some restaurant that expensive. I eat just a little small dish and keep money to buy protein. Thì thực sự cái thời gian đó tôi không bỏ tiền, không bỏ thời gian ra đi coi phim hay là đi ăn kem hay là đi ăn những cái nhà hàng đắt tiền. Tôi chỉ ăn rất là tiết kiệm, rất là nhỏ thôi, và sau đó tôi lấy tiền dư để tôi mua sản phẩm. You have motorbike, right? But when I try to go anywhere, I use the bus. Các bạn biết rằng đó là các bạn thì có xe máy ra, nhưng mà khi mà thời gian đó tôi làm thì tôi đi xe buýt các bạn. You know, sometimes when I go to customer house, I need to go first bus and second bus and third bus to go customer house. Nhiều khi đi làm khách hàng là phải đi cái xe buýt thứ nhất, thứ hai, rồi chuyển qua xe buýt thứ ba nữa. And you know, just only 3 months, and the fourth month I become 12%. Và các bạn biết đó, chỉ là 4 tháng sau tôi đã trở thành 12%. I think all of you, someone have the better life than me. Tôi biết rằng là một vài người ở đây sẽ có cuộc sống tốt hơn cả tôi. You know, my house at that time stick with the bank because my mother loaned money from the bank to do the business and fail. And bank, if I don't have money to pay back to the bank will sold out my house and I don't have any house to stay. Các bạn biết lúc đó nhà của tôi là gắn liền với ngân hàng, bởi vì mẹ của tôi mượn tiền từ ngân hàng để đầu tư một tiền kinh doanh và sau đó là thất bại. Thì nếu mà chúng tôi không có tiền để chúng tôi trả nợ cho ngân hàng thì giống như là ngân hàng lấy luôn cái nhà và chúng tôi sẽ không còn nhà để sống nữa. That's why I really focus in Amway, and when I met Amway, I super focus and work Amway so hard. Thì đó là lý do tại sao khi mà tôi gặp Amway tôi đã rất tập trung vào Amway và tôi đã làm việc rất là chăm chỉ. But some of you now have a happy life. You have a comfort zone. When you go back home, you have good food. You have good house to stay. So you don't realize that crisis can come to your life. Tại vì một vài người ở đây thì chúng ta có một cuộc sống rất là thoải mái. Khi các bạn về nhà thì cũng có người đã sẵn bày ra thức ăn cho các bạn rồi, có một cái chỗ để các bạn nghỉ ngơi, rồi có những cái nơi rất là thoải mái cho các bạn. Thì nhiều khi các bạn vẫn chưa có nhận ra rằng là những cái điều khủng hoảng nó sẽ đến với bản thân các bạn một ngày nào đó. So today we have the sad story. Nhưng ngày hôm nay chúng ta đã có một cái câu chuyện buồn. I think some of you know this story already. Tôi biết rằng là một vài bạn ở đây biết cái câu chuyện này rồi. You know Demi, right? Các bạn biết Demi đúng không ạ? And you heard about her story already, right? Các bạn đã nghe về câu chuyện của Demi rồi đúng không ạ? It's very sad story. Nó thực sự là một câu chuyện rất là buồn các bạn ạ. Imagine if this crisis come to your life. Các bạn hãy tưởng tượng nếu nó đến với cuộc sống của các bạn. How you can handle it? Làm như thế nào đó để các bạn vượt qua, các bạn giải quyết nó được ạ? If you lose the father who is mainly in your family. Nếu các bạn mất cha của các bạn, cái người mà tạo ra cái nguồn thu nhập chính cho gia đình. And if your father is the only one who work hard for your family. Và nếu cha các bạn là cái người duy nhất làm việc chăm chỉ cho gia đình. And if you lose him. Và nếu các bạn mất cha, how you can stay in this world? Thì làm thế nào đó để các bạn có thể đứng trên thế giới này được ạ? But at least, you know, Demi already succeed in Amway. Nhưng mà ít nhất Demi cũng đã thành công cho Amway rồi. Now, his father go to the heaven. Bây giờ thì cha của Demi đã đi lên thiên đường rồi các bạn ạ. But I believe in her can take care and protect her mom for sure. Nhưng mà tôi tin tưởng rằng Demi sẽ là cái người chăm sóc mẹ.
because of Amway business. Bởi vì nhờ công việc kinh doanh Amway. So don't wait for the crisis to come to your life and then you just think to change. Đừng bao giờ chờ đợi những cái khủng hoảng nó tới với cuộc sống các bạn và sau đó các bạn mới bắt đầu quyết định thay đổi. But change it now for the better opportunity in your life. Và hãy thay đổi ngừng từ bây giờ để các bạn có một cuộc sống tốt hơn. No one want this story to happen. Không ai mong muốn cái câu chuyện này xảy ra với cuộc đời họ cả. But everything happened for the reason. Nhưng mà tất cả mọi thứ xảy ra bởi vì một cái lý do nào đó. So now you need to realize that life is not too short or too long. Nên ngày hôm nay các bạn phải nhận ra rằng cuộc sống này nó cũng không quá ngắn, cũng không quá dài. Everything can happen in your life. Tất cả mọi thứ đều có thể xảy ra trong cuộc sống các bạn. So now you need to think time is so valuable. Nên ngày hôm nay các bạn phải cảm nhận được rằng thời gian nó rất là giá trị. And make the money from Amway. Try to make money from Amway. Và hãy cố gắng tạo ra được thu nhập từ Amway các bạn ạ. Believe me, at least goal that you need to have every month is 12%. Hãy tin tôi đây, ít nhất cái mục tiêu của các bạn phải đạt được là 12%. You can have more than that, but at least you need to set your goal to be 12% every month. Các bạn có thể làm hơn như vậy nữa nhưng mà ít nhất phải là 12%. And believe me, you can do it. Và hãy tin tưởng tôi đây, các bạn có thể làm được. So, in Amway or in other business, Nhưng mà trong công việc kinh doanh này, trong những công việc kinh doanh khác, we always have the problem. đều có những cái vấn đề. We always have the tough time. Chúng ta luôn luôn có những cái thời gian mà bị kẹt ở đó. In Amway, tough time will never last, but tough people do. Tough time will never last. It's come to your life forever. But tough people, the people who strong, still do. Những cái thời gian mà các bạn bị kẹt á, thì nó luôn luôn tới với cuộc sống các bạn. Nhưng mà những cái người mạnh mẽ là họ vẫn tiếp tục tiến tới, họ vẫn tiếp tục làm. So try to be positively. Nên là hãy cố gắng trở nên tích cực các bạn ạ. And this topic is very important. This is a key success in your life. Và cái này rất là quan trọng. Đây chính là cái chìa khóa cho cái sự thành công của bạn. Not only in Amway, I mean in your life. Không phải là trong Amway và trong cuộc sống của các bạn. So the attitude is very important to change the human life. Cái thái độ nó rất là quan trọng để thay đổi cuộc sống của một con người. The first attitude that you need to have in Amway is an attitude for the people around you. Cái thái độ đầu tiên trong Amway đó chính là các bạn cần phải thái độ để thay đổi tất cả mọi người xung quanh các bạn. The attitude for upline, the attitude for sideline, and attitude for downline. Một cái thái độ dành cho upline, cho downline cũng như cho sideline. You know, human always have mistake. Human always have error. Các bạn biết rằng là con người họ luôn luôn có những cái lỗi lầm cũng như cái sai trái. And you need to learn one word that can make you stay with people around you. Và các bạn cần phải học được một chữ để giúp cho những người khác có thể ở xung quanh các bạn. It's a forgive. Đó chính là sự tha thứ các bạn ạ. You know, in Amway, you work with a human. Các bạn biết rằng trong Amway các bạn làm việc với con người. And human always make a mistake. Sometimes they don't know they do something bad or they do something wrong with others. Thực sự con người cũng có những lúc mà họ sai trái và nhiều khi họ không nhận ra là họ đang làm những cái điều xấu đối với những cái người xung quanh họ. But believe me one thing. Nhưng mà hãy tin tưởng tôi đi các bạn một điều thôi. The bad people cannot do Amway. Những người xấu họ không thể nào làm được Amway đâu các bạn ạ. The bad people when they come to Amway, they cannot stay for long. Just only 1 or 2 or 3 months they will go on. Những cái người xấu họ đến Amway không thể nào ở trong một thời gian dài được đâu. Chắc chắn họ chỉ ở 1-2 tháng sau đó tự họ sẽ đi ra khỏi Amway cho các bạn. So people who can stay in Amway business and can continue to do, they all is a good guy. Thì những cái người nào mà vẫn tiếp tục làm Amway và vẫn tiếp tục làm vẫn đã thành công thì họ chính là những cái người But tốt. sometimes good guy sometimes good guy have a mistake of something not good. Nhưng mà các bạn biết rằng những cái người tốt thì thỉnh thoảng họ cũng gặp những cái sai trái, những cái lỗi lầm.
And if you love them, forgive and tell them to change. Và nếu mà bạn yêu thương họ thì hãy tha thứ cho họ và hãy nói họ là hãy thay đổi. And the people who make a mistake, sometimes you don't know you do. Listen first and think you do it or not. Don't have ego. Thì lúc đó thì các bạn đừng có nói gì hết, các bạn hãy suy nghĩ trước, hãy nghe và hãy suy nghĩ trước và sau đó là các bạn hãy sẽ biết các bạn sẽ làm như thế nào. Đừng có cái tôi quá lớn các bạn ạ. You need to live harmony. Các bạn cần phải sống rất là hài hòa các bạn. And you need to love each other. Và các bạn cần phải yêu thương lẫn nhau. You know why forward and they can go around the world. Các bạn biết lý do tại sao Forever Day có thể đi vòng quanh thế giới không ạ? One thing that we have is we love each other. Một thứ mà chúng tôi có là chúng tôi rất là yêu thương lẫn nhau. We love each other not as a partner, but we love each other as a family. Chúng tôi không yêu thương nhau như là những người đối tác đơn giản, không phải các bạn, chúng tôi yêu thương nhau như là một gia đình. We respect every opinion. We respect everyone in the group. Chúng tôi tôn trọng tất cả mọi người, chúng tôi tôn trọng tất cả mọi ý kiến. And the people need to be the person that can get the respect too. Và một người thì họ cần có những cái sự tôn trọng các bạn. It's very important. It's very simple thing in the world. Nó là một cái thứ đơn giản trên toàn thế giới. What you want others do to you, you need to do that to others. Những cái gì mà các bạn muốn người ta đối xử với các bạn á, thì các bạn hãy đối xử như vậy với họ. You want someone do bad from you? You want someone do bad with you? Bạn có muốn có ai đó làm một cái điều xấu với bạn không ạ? No, right? Chắc chắn là không. So don't do bad with others. Nên là đừng bao giờ đi làm hại hay làm điều xấu. Một cái sự tôn trọng đối với lỡ hai của các bạn. And sideline, you need to be a giver. Còn đối với những người sideline thì các bạn cần là một cái người cho đi. You know how to live in this world happily. Các bạn biết làm như thế nào để có một cái cuộc sống trên toàn thế giới rất là hạnh phúc vui vẻ không ạ? I tell you the secret. If you can think like this, you can live in this world happily. Tôi sẽ cho các bạn một cái bí mật, nếu các bạn có thể suy nghĩ như thế này thì chắc chắn các bạn sẽ sống một cái cuộc sống trên thế giới này rất là vui vẻ. When someone do bad with you, nếu một người nào đó làm một cái điều xấu với bạn, forget and forgive. Hãy quên đi và hãy tha thứ cho họ. And someone do good with you, và nếu một người nào đó làm điều tốt với bạn, love them and say thank you to them. và hãy yêu thương họ và hãy cảm ơn họ. If you can do like this, you will live in this world happily. Nếu các bạn chỉ cần làm đơn giản như vậy thôi thì các bạn có thể sống trên cái thế giới này rất là vui vẻ và hạnh phúc. You know, I never remember the bad thing that other people do with me. Các bạn biết rằng là tôi cũng không có nhớ những cái điều xấu mà người ta làm với tôi nữa. Because if you always think to that, you will hate them, and when you meet them, you feel not good, right? Tại vì sao ạ? Nhiều khi các bạn cứ nhớ những cái điều đó rồi các bạn gặp họ là các bạn thấy ghét rồi các bạn cũng chả muốn gặp luôn. But if you think he and or she is a good guy, maybe she do it, and they don't know. Nếu các bạn suy nghĩ rằng là bạn là một cái người tốt nhưng mà nhiều khi bạn làm như vậy bạn không có biết. So I will forgive and forget. Nên là hãy quên đi và hãy tha thứ cho họ. And you know, if you can live in this world like this, you will have no enemy. Nên các bạn biết rằng là nếu các bạn có thể sống sống như vậy trên thế giới này thì các bạn không bao giờ có những cái kẻ thù được các bạn. And this is the secret that I used to stay with people in the world. Và đây chính là cái bí mật mà tôi đã từng nói với một vài người. And about downline. Và đối với tuyến dưới của các bạn, you know, you need to be good with everyone, upline, sideline. Các bạn biết rằng là các bạn cần phải là một cái người tốt đối với upline hoặc là sideline. Be the giver is a secret. Hãy trở thành một cái người cho đi cũng là một cái bí mật. When you give something to people, how do you feel? Khi mà các bạn cho ai một cái điều gì đó thì các bạn cảm giác như thế nào ạ? You feel good, right? Các bạn cảm thấy tốt không ạ? If sideline come to you, hey, can you share to my friend about our business? And you share that, and
that prospect talk to you that so thank you to share Amway business to me. How do you feel? Các bạn có nghĩ bây giờ nếu có một người xa lạ tới hỏi các bạn bạn có thể nào mà chia sẻ công việc kinh doanh Amway với người mới của tôi được không? Và khi mà bạn chia sẻ xong thì người mới biết cảm ơn bạn rồi rất là nhiều thứ, thì bạn cảm giác như thế nào ạ? You feel good, right? Các bạn cảm thấy tốt đúng không ạ? So, if you be a giver, you will feel good forever. Nếu mà các bạn trở nên là một cái người biết cho đi thì các bạn sẽ cảm giác tốt mãi mãi. And when you give others, don't expect to get back. Thì khi mà các bạn cho đi rồi thì các bạn đừng có mong đợi là các bạn sẽ lấy lại. Even you give and you never get back, don't think, hey, why I need to give. Thì nhiều kể cả là khi mà các bạn cứ cho đi quá nhiều rồi và các bạn vẫn chưa nhận được cái gì cả, thì đừng bao giờ suy nghĩ là tại sao mà tôi phải cho đi quá nhiều như vậy. You know, because when you give more, God will see at you and God will give something for you too. Và các bạn biết rằng là khi mà các bạn cho đi một cái điều gì đó thì chính Chúa Trời sẽ là cái người mà thấy rõ nhất, và chính họ sẽ đem lại, họ sẽ trả lại cho các bạn. The world is not fair, but the God, He is very fair. Thế giới này nó không công bằng nhưng mà Chúa Trời rất công bằng các bạn ạ. If you act like a good person, Nếu các bạn hành động như là một cái người tốt, I'm sure the good things will come to you, will come into your life. tôi chắc chắn với các bạn một điều rằng là những điều tốt sẽ đến với cuộc sống của các bạn. If you do good but you still don't get anything back, Nếu các bạn làm rất là nhiều điều tốt rồi nhưng mà các bạn vẫn chưa có cái điều gì cả, that means you're still not good enough. có nghĩa là các bạn vẫn chưa có đủ tốt đâu. That's I told you. Don't expect the result. Expect to work hard. Nên là tôi mới nói các bạn rằng là đừng có mong đợi cái kết quả, hãy mong đợi làm việc thật chăm chỉ. You need to have a good attitude with the obstacle. Các bạn phải có một cái thái độ tốt đối với những cái cản trở, những chướng ngại vật. You need to understand the nature of Amway business. Các bạn phải hiểu được cái gọi là cái điều tự nhiên của việc kinh doanh Amway. The worst thing in Amway, what is it? Các bạn biết cái điều tệ hại nhất trong Amway là gì không ạ? Who can tell me? Who can tell me the worst thing in Amway? What is it? Các ai biết không ạ? Rejection, Đó chính là cái sự từ chối. right? The worst, the bad thing, very bad thing in Amway, just a rejection. Cái sự tệ hại nhất cho Amway chỉ là một điều duy nhất thôi, đó là sự từ chối các bạn. When you talk with someone and they say no, when you talk with someone and they say no, that's it. Khi mà các bạn nói chuyện với ai đó, người ta kêu không, ai cũng từ chối các bạn hết, vậy thôi. But in other business, you know, Nhưng mà các bạn biết đối với những công việc kinh doanh khác, my father loaned money from the bank and invest in the business, and then it's corrupt. cha của tôi đã mượn tiền ngân hàng và sau đó đầu tư vào công việc kinh doanh và sau đó là phá sản các bạn. You need to pay back for the debt. Đầu tiên các bạn phải trả nợ. But in Amway, you don't need to invest anything. Nhưng mà thật sự trong Amway các bạn không có đầu tư cái gì vào đây cả. So Amway is very easy business. The most is the easiest business in the world. Nên là Amway là một cái công việc kinh doanh dễ dàng nhất trên thế giới rồi đó các bạn. Amway just, hey, when you talk with someone and someone reject you, and when you go to sell something and they don't want to buy from you, and when downline come to center, they don't want to focus in Amway. This is a very little problem in your life. Các bạn biết là bây giờ như là khi các bạn đi ra ngoài, các bạn review thì nhiều người sẽ từ chối các bạn, hoặc là các bạn đi làm demo sản phẩm thì nhiều người không có mua sản phẩm của các bạn, hoặc là khi mà các bạn thấy downline của mình tới meeting mà họ cũng chả muốn hàng, chả không có nghe, không có học hỏi gì hết. Nhưng mà các bạn biết rằng đây là những cái điều rất là nhỏ nhặt ở trong cuộc sống của các bạn. Don't think too much about people who reject you, but focus on the people who still with you. Đừng có chú ý tới những cái người mà họ từ chối các bạn, hãy chú ý tới những người mà họ vẫn đang ở cạnh các bạn. Amway is about finding the right people to work with you, not about finding more people to work with you. Amway là công việc kinh doanh mà các bạn phải kiếm những người mà muốn làm việc với các bạn, chứ không phải là kiếm càng nhiều người càng tốt các bạn ạ. For example, Ví dụ if I have you, think carefully. If I have you, have the people who don't want to do Amway, just want to buy the product, 100 people in your organization, and
This is the first choice, and second choice you have me, 6 legs. What you want? Bây giờ cho các bạn hai điều các bạn. Thứ nhất là các bạn sẽ có một cái hệ thống rất là lớn, 100 người. Và những cái người này chỉ là mua hàng thôi, họ không có muốn làm việc kinh doanh. Cái lựa chọn thứ nhất. Và cái lựa chọn thứ hai là bạn có tôi một cái người mà có 6 nhánh. Các bạn muốn ai ạ? First or second? Các bạn muốn 1 hay 2 ạ? Second, right? So that's mean you need to finding the right people to work with you. Và điều này có nghĩa là các bạn phải tìm được một cái người đúng để làm việc cùng với các bạn. If I told you that I have one box and I have small bond inside 100, Thì bây giờ tôi nói với các bạn thì tôi có nguyên một cái hộp lớn và sau đó tôi có khoảng hơn 100 cái trái banh ở trong cái hộp này. and have the red bond just only 6 bond, and have the white bond is around 94 bond. Và tôi chỉ có 6 cái quả cầu màu cái banh màu đỏ ở trong cái hộp này, nhưng mà có hết 94 cái banh màu trắng ở trong cái hộp. And I tell you that if you can bring 6 red ball, I will give you 1,000 million Vietnam đồng. Bây giờ nói là bây giờ tôi nói các bạn là bây giờ các bạn chỉ cần lấy 6 cái banh này đi ra ngoài thôi, tôi sẽ cho các bạn 1 tỷ. What you need to do is you need to find the red ball, right? Thì cái công việc của các bạn là gì ạ? Các bạn chỉ cần tìm kiếm cái banh màu đỏ đúng không ạ? So when you take the white ball, you no need to forget it, right? You throw it away and you put it again and throw it away, put it again and throw it away. Nên là khi mà các bạn bỏ tay vào cái hộp, các bạn cầm thấy cái banh màu trắng hả? Chỉ cần chú ý luôn, các bạn quăng đi, cầm cái màu trắng quăng đi. Until you find the red 6 ball, Cho tới khi nào các bạn tìm thấy hết 6 trái banh màu đỏ, and you become diamond. lúc đó các bạn trở thành diamond phút tiêu rồi các bạn. So that means the work, the job that you need to do is finding right people, right? Điều này có nghĩa là công việc duy nhất các bạn phải làm là hãy tìm những cái người đúng. So don't feel bad, don't feel sad when you when you meet the people reject you. Nên đừng có bao giờ mà cảm thấy buồn, chán nản khi mà các bạn gặp những cái người mà họ từ chối các bạn. Because that is normal of the business. I always face the situation like this. Bobby always face the situation like this. Even for the Cloudbuster, now still got the rejection. Và các bạn biết đây là một cái điều bình thường của công việc kinh doanh thôi. Cá nhân tôi hay là Bobby cũng gặp được rất là nhiều cái sự từ chối. Và tôi nói với các bạn rằng là nếu mà một người founder, Crown Ambassador, họ vẫn gặp sự từ chối các bạn ạ. Right? Có đúng không ạ? Even Cloudbuster, their sponsor, they have someone reject them, right? Các bạn nghĩ là bây giờ founder, Crown Ambassador đi ra ngoài bảo trợ thì có người nào từ chối họ không ạ? So we are on the way to success. Nên là các bạn đang trên đường đi tới thành công. You know, failure and success is a friend. Và các bạn biết rằng đó là cái sự thành công và sự thất bại là hai người bạn của nhau đó. If you want to be success, you need to get more fail. Nếu các bạn muốn thành công nhiều hơn nữa thì các bạn phải chấp nhận thất bại nhiều hơn nữa. An enemy of the success is a do nothing. Và cái kẻ thù của sự thành công đó là không làm gì cả. So, failure and success is a friend, and do nothing is the enemy of success. Và sự thành công và sự thất bại là bạn bè các bạn. Còn cái kẻ thù của cái sự thành công đó chính là không làm gì cả. So if you want to get success more, you need to go out to fail more. Nên là nếu các bạn muốn thành công hơn nữa thì các bạn chỉ cần đi ra ngoài và thất bại nhiều hơn nữa thôi các bạn ạ. And don't have negative with yourself. Và đừng bao giờ để bản thân của mình bị negative, bị tiêu cực các bạn. Sometimes, hey, maybe I cannot do a mail. Maybe VP can do a mail because she is so smart, but I'm not smart, I cannot do a mail. Đừng có bao giờ suy nghĩ là trời ơi tôi không có làm qua được đâu, tại vì Vi thông minh nên Vi làm được đó, còn mình không có thông minh lắm nên mình làm không được. You know, everyone can do a mail. Các bạn nên nhớ rằng tất cả mọi người đều có thể làm Amway. But not everyone can succeed in a way. Nhưng mà không phải ai cũng có thể thành công được trong Amway đâu các bạn. You know why? Các bạn biết tại sao không ạ? Because the attitude with yourself. Bởi vì đó chính là do cái thái độ. You know, các bạn. I am the kind of person that never think I cannot do anything.
Các bạn biết rằng tôi là một cái loại người mà tôi không bao giờ nghĩ rằng là tôi không thể làm được một cái điều gì đó. I believe if one man can do, I can. Tôi tin tưởng rằng là nếu có một người nào làm được cái điều đó thì tôi có thể làm được. Just only one man, if they can do, I think I can do too. Nếu chỉ có một người này trên thế giới có thể làm được cái điều đó thì chắc chắn tôi cũng có thể làm được. But now you see around the world, 10, 100, 1,000, 100,000 or 1 million people succeed in a way. Why you don't think you can do a way? Bây giờ các bạn hãy nhìn xung quanh các bạn đi ạ. 10 người, 100 người, 100.000 người, 1 triệu người họ đã thành công trong quay rồi thì tại sao các bạn không làm được điều đó ạ? Because you see, even BP, she started a way the same like you, but why? She very successful. Thì ví dụ như là BB ở cùng một cái thời điểm làm việc chung với các bạn thì tại sao BB có thể làm được nhiều hơn ạ? We have a two hand, we have a two leg, we have a two eye, we have a one nose, we have everything the same. Chúng ta có 2 tay, 2 chân, 2 mắt, 1 mũi giống nhau các bạn ạ. But attitude is not the same. Nhưng mà các bạn nên biết là thái độ là nó không giống nhau đâu ạ. If you still don't believe you can do it, you will never succeed in a way for sure. Nếu mà thời điểm hiện tại các bạn vẫn không tin tưởng rằng các bạn có thể làm được thì chắc chắn 100% không bao giờ các bạn có thể làm được. But today you need to start thinking you can do it first. Nên là ngày hôm nay đầu tiên các bạn cần phải suy nghĩ rằng là các bạn có thể làm được. So everything will be easier. Và sau đó mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng hơn. And the last thing about attitude, Và cái điều cuối cùng về cái thái độ, you need to have a good attitude with this world. các bạn cần có một cái thái độ tốt đối với cái thế giới này các bạn. Sometimes when they fail, when they don't get anything that they expect, Một vài người có thể là họ thất bại và họ không có đạt được những cái gì như họ mong đợi. they will blame everything in this world. Thì bắt đầu là họ than phiền mọi thứ xung quanh thế giới luôn. Because of that, because of this, because of those, because of blah blah blah. So Bắt đầu nói là tại cái này, tại cái kia, tại cái nọ mà tôi không làm được rất là nhiều. So, the only one that you can blame is yourself. Các bạn biết cái thứ duy nhất mà các bạn nên than phiền đó chính là bản thân các bạn. But don't blame to be negative. Blame you to be developed. Đừng có bao giờ mà các bạn than phiền để làm cho các bạn các bạn tiêu cực hơn. Hãy than phiền để giúp bản thân mình tiếp tục phát triển hơn. And when you do a way and the result is not the same like you expect, you need to come back to look at yourself what you need to develop. Khi mà các bạn đã làm rất là nhiều và các bạn vẫn chưa có được kết quả các bạn mong muốn thì hãy một lần nữa nhìn lại bản thân mình. Cái điều gì ở bản thân mình cần phải phát triển. Today I have one downline. Các bạn biết rằng tôi có một người downline. When he come to MA, he very have some negative thinking. Khi mà người này tới với ông quay thì anh ta còn có một vài thứ suy nghĩ tiêu cực ở trong đầu. When they go to sponsor with one of my downline is his upline. Thì khi anh này đi bảo trợ cùng với lại một cái người downline của tôi thì cái người này là upline của anh đó. They come to tell me that, hey Brian, this my upline, he is not professional, so I don't work with them. I don't want to work with him. Bắt đầu chạy qua nói với Brian đó là Brian, tôi thấy là upline của tôi không có chuyên nghiệp gì hết, thôi tôi không làm việc với nó đâu. This is the first time that I heard some negative thinking from him, but I checked with his upline what he do, and I checked it carefully. So I think it's okay, but why they think negatively? Thì đó là lần đầu tiên mà tôi nghe một cái điều tiêu cực tới từ cái anh này, và sau đó tôi check lại với lại cái người offline và tôi thấy ok, nhưng mà tại sao anh này lại suy nghĩ như vậy? And second time that I heard from him, hey, OMG, it's not good environment, it's a bad atmosphere. Và cái lần thứ hai tôi nghe một cái điều tiêu cực của từ cái anh này là trời ơi OMG, nó không có phải là một cái môi trường tốt đâu, nó tệ lắm. And many times that he told me about this slide is not good, the blah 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 something is not good. Thì rất là nhiều lần anh này tới nói tôi trời ơi slide cũng không tốt, mọi thứ rất là nhiều thứ không tốt. And you know, when people think like this, Và các bạn biết rằng khi mà con người họ nghĩ như vậy, you need to try to help them to think positively. lúc đó các bạn hãy cố gắng giúp đỡ họ để có một suy nghĩ tích cực hơn.
and tell them about the problem is not anything. The problem is about your thinking. Thì các bạn nói với người này là mọi thứ nó không phải là đến từ những thứ xung quanh, mà mọi thứ bởi vì Because people always blame everything. They don't want to make them feel bad. Make themselves feel bad. So they need to excuse. They need to have an excuse. They need to blame anything to make them feel better. các bạn biết tại sao con người họ hay than phiền mọi thứ xung quanh không ạ? Bởi vì họ không có muốn họ muốn cảm giác của họ cảm thấy thoải mái hơn. Họ không muốn than phiền bản thân họ, và sau đó họ bắt đầu đi than phiền mọi thứ xung quanh họ. So don't be the person like that. Nên là các bạn đừng trở thành một cái con người như vậy. If you think your upline not professional, so you need to be professional. Nếu các bạn nghĩ rằng offline của các bạn không phải là một người chuyên nghiệp, thì chính bản thân các bạn phải trở thành một cái người chuyên nghiệp. If you think OMG is not good environment, you need to be the leader to make OMG is a good environment. Nếu các bạn nghĩ rằng OMG không phải là một cái môi trường tốt, thì chính bản thân các bạn phải trở thành người leader để các bạn có thể làm cho cái không khí OMG nó tốt hơn. If the thing that you think is not good, you need to be good to make them good. Nếu những cái thứ mà các bạn cảm giác nó không tốt, thì các bạn phải trở nên tốt hơn để các bạn có thể làm nó trở nên tốt. But don't try to blame anything to make you feel better. Nên là đừng có cố gắng thay vì mọi thứ xung quanh để giúp bản thân bạn cảm thấy tốt hơn. This cannot solving the problem. Cái điều này nó sẽ không có giải quyết được vấn đề gì cả các bạn. So, the positive thinking is about this. Và đó là về cái suy nghĩ tích cực. And time management. Và cái tiếp theo nữa là các bạn phải biết quản lý thời gian của This các is bạn. very important. Rất quan trọng các bạn. Now, who still study in university? Ở đây ai còn đi học các bạn? And who work in the company? Ai đi làm ạ? Oh my God. We are the young generation. No one work in the company. Chúng ta là những người thế hệ trẻ các bạn ạ. So, you need to manage your time carefully. Nên là các bạn cần phải sắp xếp thời gian thật cẩn thận. Now, who do Amway full time? Ai là Amway full time rồi các bạn? I want to talk with the person who do Amway full time. Tôi muốn nói chuyện với những người làm Amway full time. But everyone can listen because it's very important. Nhưng mà tất cả các bạn khác có thể nghe là vì rất là quan trọng. You know when people decide to do Amway full time, Các bạn biết rằng khi mà các bạn quyết định các bạn làm Amway full time, have two kind of person. có hai loại người các bạn. The first person, he will success fast and get everything that they want quickly. Đầu tiên là một cái người thành công rất là nhanh và họ có được mọi thứ rất là nhanh. Like you. Yeah. But another kind of people, they do Amway full time, but actually they do Amway like a part time. Còn một vài người thì họ cứ giả bộ như là họ làm full time, nhưng mà thực sự nếu mà nhìn vào cái thời gian mà họ bỏ ra nó giống như là part time vậy các bạn. Wake up at the 8 a.m., 9 a.m., 10 a.m. Là ngủ dậy lúc 9-10 giờ. and do Amway full time, but one day have to just only one or two kids. Là Amway full time một ngày một hai ca. You know, when I decide to quit my company to do Amway full time, Các bạn biết cái thời điểm mà tôi quyết định tôi nghỉ việc để tôi làm Amway full time. I have at least 3 to 4 kids every day. Lúc đó mỗi ngày tôi có 3 tới 4 ca các bạn ạ. I mean every day. Mỗi ngày nha các bạn. You know, because I feel that time is so valuable. Bởi vì tôi cảm giác rằng cái thời gian nó rất là giá trị. I decide to quit my job to do Amway full time. That means I need to do Amway like a full time job. Tôi quyết định tôi nghỉ công việc hiện tại của tôi làm Amway. Điều này có nghĩa rằng là tôi phải làm việc Amway như là một công việc full time. So, you know, if you do Amway full time but you act Amway like a part time, you will not get anything. Các bạn biết rằng á, nếu mà các bạn nghĩ là nói là các bạn làm Amway full time, nhưng các bạn hành động như là part time thì các bạn sẽ không bao giờ có được bất kỳ cái gì cả. And you will spend time for ridiculous things. Và các bạn sẽ bỏ tốn thời gian của mình cho những cái điều rất là mắc cười các bạn. Playing game, Đó là ngồi chơi game, chat the Facebook, Facebook, or do something that not make your business going. có nghĩa là các bạn làm những cái điều mà không có giúp đỡ gì cho công việc kinh doanh các bạn phát triển cả. Why I said like this?
Tại sao tôi nói những cái điều này các Many bạn? of my downline in Thailand, they decide to do MBA full time, but when they quit their job to do MBA full time, they do nothing. Có rất là nhiều downline tại Thái của tôi họ quyết định là họ sẽ làm MBA full time, nhưng một khi họ đã nghỉ công việc của họ rồi, họ chả làm gì cả các bạn. They're just lazy to wake up in the morning to work in the company, so they think they want to quit the job to do MBA full time. Thật sự cái lý do duy nhất là họ chỉ lười đi biến phải dậy sớm để đi làm trên công ty và sau đó quyết định nghỉ việc thôi. But I can tell you can do MBA with your education, or you can do MBA with the employee job. Các bạn có, nhưng mà tôi nói với các bạn như thế này, các bạn có thể làm với cùng với lại với công việc làm công, hoặc là các bạn có thể cùng với lại một công việc học tập nào khác. If you have good responsibility, if you have good time management, then you can do everything good. Nếu các bạn có cái trách nhiệm cao và các bạn có được cái sự sắp xếp thời gian hợp lý thì chắc chắn các bạn có thể làm mọi thứ. You know some of my downline. Các bạn biết rằng một vài người downline của tôi, They blame MBA that make them get the bad grade. nhiều người than phiền với tôi rằng là bởi vì Amway làm tôi có điểm thấp. But you know, Michael, Các bạn biết Michael không ạ? he graduated with the honor. First degree, Michael tốt nghiệp với lại một cái bằng hạng ưu các bạn, 3.9, 3.9 các bạn, and he become emerald before he graduated from university. 3.994 nha các bạn, và trở thành Emerald trước khi mà Michael tốt nghiệp đại học. So I can tell you that MBA cannot make MBA. When you do MBA, you can get a good grade, you can get a good education, and you can get MBA business good too. Và tôi muốn nói các bạn là nếu các bạn làm cùng với công việc Amway này thì các bạn có thể làm cùng với những công việc khác và nó có thể giúp cái điều này tốt hơn. It's about you know how to manage your time. Nó là về cái vấn đề là làm thế nào đó các bạn có thể quản lý được cái thời gian của các bạn. People always, hey, today I'm so tired, so I go to sing a song at karaoke, I go to hang out with friends, I go to watch a movie, I go to sit and talking with friends. It's okay, but not often. Nhiều người nói là hôm nay tôi mệt quá, tôi đi coi phim, hay là bắt đầu tôi đi hát karaoke, hay tôi nói chuyện với bạn, tôi đi ăn uống. Cái điều này thì tốt cho các bạn nhưng mà đừng có làm nó quá thường xuyên các bạn. You always spend your time with the thing that you can, it cannot make you success. Các bạn luôn luôn bỏ thời gian ra với những cái điều mà nó không thể nào giúp các bạn thành công được. But about me, you don't arrange your time to do it. Nhưng mà đối với Amway các bạn chả bao giờ các bạn sắp xếp thời gian làm nó hết. So you need to have balance of life. Nên là các bạn cần phải cân bằng được cuộc sống của các bạn. You need to focus in MBA life. MBA is a first priority. Các bạn phải tập trung như là Amway như là một cái công việc ưu tiên hàng đầu trong cuộc sống các bạn. Okay. This is about time management, and set MBA is the first priority. I already talked to you. Và hãy để là Amway như là một cái ưu tiên hàng đầu. You know, when I decide to do MBA full time, Các bạn biết rằng cái thời điểm mà tôi quyết định làm công việc kinh doanh Amway full time, I don't let anything to disturb me to do MBA. tôi không để bất kỳ cái điều gì có thể làm phiền tôi làm Amway cả. My focus is on MBA only. Cái sự tập trung của tôi duy nhất chỉ có Amway thôi. Never think anything more than MBA. Tôi chưa từng nghĩ cái gì mà quan trọng hơn Amway. Think only PV, people. Tôi chỉ nghĩ tới PV với lại người thôi các bạn ơi. And learn and develop myself, learn and develop myself. Và sau đó là học hỏi và phát triển bản thân của mình. But I still have friends. I still talk to my friends. I still enjoy with my family. But other than that, I focus MBA only. Tất nhiên là tôi vẫn có bạn bè, tôi vẫn đi chơi với họ, tôi vẫn bỏ thời gian để dành riêng cho gia đình của tôi. Nhưng mà ngoài những cái đó thì tôi tập trung vào Amway. You know, when I start MBA until I become diamond, Các bạn biết từ cái thời điểm tôi bắt đầu Amway cho tới khi tôi trở thành diamond, I watch movie not over 5 movie per 1 year. có thể là một năm tôi chưa coi tới 5 phim đâu các bạn. And I never open I never turn on the television. Và tôi chưa bao giờ mở TV các bạn ạ. You know, my PlayStation, my PlayStation game.
cái máy PlayStation của tôi các bạn. I never touch it anymore after I decide to do it. Tôi chưa bao giờ đụng tới nó lúc mà tôi quyết định là tôi sẽ làm Amway. But after I become diamond, you know, I do everything. Và khi mà tôi thành Diamond tôi làm mọi thứ luôn. I enjoy everything, you know. 1 month after I become diamond, I buy the DVD movie more than 100. Khi mà tôi thành Diamond các bạn, phim ở nhà tôi mua hơn 100 bộ các bạn. Yes, I do that. Tôi đã từng làm như vậy các bạn. You know, Gossip Girl or everything, every series I buy and watch it in my home for one month. Thì những cái phim đó tôi coi, tôi xử lý trong vòng 1 tháng là xong các bạn. This is a reward for yourself after you finish your task. Đó chính là một cái phần thưởng khi mà các bạn hoàn thành xong nhiệm vụ của các bạn. You need to be patient until you succeed and you can do everything. Các bạn cần phải có niềm đam mê cho tới khi nào mà các bạn thành công. But if you do and pray, maybe you don't get anything. Nhưng mà nếu các bạn vừa làm vừa chơi thì có thể là các bạn không đạt được cái gì cả. Be patient for success and you will get the best reward in your life. Hãy đam mê vào cái công việc của bạn và sau đó các bạn sẽ có cái giải thưởng lớn nhất trong cuộc sống các bạn. When you think to, I want to go to hang out with my friend, I want to go to pray with my friend, I want to go to do activity with my friend. Okay, you can do, but I think should not more than 2 times per 1 week. Ví dụ như là nhiều khi các bạn nói là tôi muốn đi coi phim, tôi muốn đi chơi với bạn bè, ok. Nhưng mà các bạn đừng lên làm nó quá 2 lần một tuần các bạn. Okay, you can go to play football with friends because you still are the human. You need the society. Có thể là các bạn đi chơi đá banh với bạn bè của mình cũng được, tại vì bạn là con người thì bạn cần có một cái xã hội đúng không ạ? You still can watch the movie but not often. Các bạn vẫn có thể đi coi phim với bạn bè nhưng mà không phải là quá thường xuyên. And then you keep focus on building your business. Và các bạn hãy tập trung để phát triển xây dựng công việc kinh doanh của các bạn. And you know why I told you like this? Because you have the better life more than everyone around you. Và các bạn sẽ biết tại sao mà tôi nói với các bạn những cái điều này, bởi vì các bạn sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn tất cả mọi người ở xung quanh các bạn. You know, when I do Amway, my friend always asks me to go to province, go to north, go to south, go to the sea, go to the beach, and I have no time to go there. Các bạn biết rằng khi mà tôi bắt đầu làm quê, bạn bè của tôi bắt đầu là rủ tôi đi biển, rồi đi qua miền Bắc, miền Nam, miền Trung, Thái Lan vân. And my friend blame me. Hey, you forgot friend already. You just only do Amway. You don't want me to be your friend, right? Thì bạn tôi mới nói bắt đầu là thay phiền tôi là trời bây giờ là bạn bắt đầu là quên bạn bè của mình rồi, thì giờ chỉ biết Amway thôi, không còn biết gì hết trơn hết. But you know when I succeed in Amway, Nhưng mà các bạn biết khi mà tôi thành công cho Amway, I asked my friend, hey, do you want to go to watch Manchester United match in England? cái tôi bắt đầu hỏi bạn tôi là em có muốn đi coi Manchester United ở Anh không? They said, hey, are you crazy? Cái bạn mới nói là ủa bị khùng hả? I need to work in the office. I need to go to office at 8 a.m. until 9 p.m. Until 5 p.m. and I cannot go anywhere. Tôi phải đi làm từ 8 giờ sáng tới 5 giờ chiều, tôi không có đi đâu được hết. So, which one is the best? Thì các bạn nghĩ cái nào tốt hơn ạ? Between you just go to Da Nang, you just go to Nha Trang and that's it. Hay là các bạn chỉ muốn là chỉ là đi Đà Nẵng hay Nha Trang chỉ đi vậy thôi? And you do Amway and after that you can go around the world. Hoặc là mình lựa chọn rằng mình làm Amway và sau đó mình đi vòng quanh thế giới các bạn. Amway, you just do totally 3 to 5 years and then you can change your life totally. 2 năm với Amway đảm bảo chắc chắn các bạn sẽ thay đổi cuộc sống của các bạn mãi mãi. Okay? Please focus in Amway first and you will get the better life. Hãy tập trung vào Amway đầu tiên và các bạn sẽ có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn. And learn. Và hãy học hỏi các bạn. You know, I noticed some of you. Tôi chú ý một vài người các bạn. Some of you think you are the leader already and you learn less than the past. Một vài người cứ nghĩ là tôi là lãnh đạo rồi thôi, tôi học ít hơn trước đây các bạn. You know, even me, I still learn. When I go to MT, I still write down in the book.
Cá nhân tôi, mặc dù tôi đã là diamond rồi nhưng mà khi mà tôi tới OMG tôi vẫn cầm cuốn vở ra là tôi viết tất cả mọi thứ vào. But I noticed some of you bring iPad, play game, bring mobile phone, play game. Nhưng mà nhiều người các bạn ở đây bắt đầu là mở iPad ra rồi mở điện thoại ra chơi điện tử. And bring mobile phone and chat with friends, something like that. Bắt đầu là lấy điện thoại ra rồi nhắn tin chat với bạn bè. Go to OMG, but do nothing. Khi mà các bạn đến OMG các bạn cũng không làm gì cả. Never get anything from coming to OMG. Khi mà các bạn đến OMG các bạn không có học hỏi được bất kỳ một cái gì từ OMG cả. So if you come to OMG and you don't do anything, you can stay at home. Nếu các bạn nghĩ là các bạn tới OMG các bạn không làm được cái gì thôi các bạn ở nhà đi tốt hơn. But if you come to OMG, everyone want to learn, everyone want to focus to learn. So don't disturb your friend by playing game. Khi mà các bạn tới OMG tất cả những cái người xung quanh các bạn muốn học, họ muốn có những kiến thức nhưng mà nên là các bạn đừng có làm phiền họ bằng những cái việc chơi game của mình. And believe me, Và hãy tin tưởng tôi đi. you still don't know many things. Các bạn vẫn không biết nhiều thứ. And if you don't learn, maybe you will stick with your pin like this for 2 years or 3 years. Và nếu mà các bạn không tiếp tục học hỏi thì có thể là các bạn dính liền luôn với lại cái pin của các bạn. Có thể là hai cái tay bằng xong. So do you want to success quickly? Các bạn có muốn thành công nhanh không ạ? The only way Cái cách duy nhất you need to learn more. phải học hỏi thêm nữa các bạn. To try to renew your mistake. Và hãy cố gắng sửa đổi những cái lỗi lầm của các bạn. And become more professional. Và hãy trở nên chuyên nghiệp hơn. So, promise with me when you come to OMG, come to learn, okay? Và hãy hứa với tôi khi mà các bạn tới OMG tới để học nha các bạn. And more than that, in Amway, Và hơn thế nữa trong Amway, you need to put your passion in this business. các bạn phải bỏ cái niềm đam mê của các bạn vào trong công việc kinh doanh này. No one succeeds in business without passion. Không có ai thành công trong kinh doanh với không có cái sự đam mê này cả các bạn. You need to put your heart, your love, and everything in Amway. Các bạn phải bỏ trái tim của các bạn và tất cả mọi thứ vào trong Amway. Maybe some new people think, oh, why I need to do like that? Có thể là một vài người mới suy nghĩ là ôi tại sao tôi phải làm như vậy? Imagine if you want to do your own business. Các bạn hãy thử tưởng tượng nếu các bạn làm một công việc kinh doanh riêng cho bản thân của mình. You will put all of your heart into your business or not? Các bạn có bỏ tất cả trái tim của mình vào trong công việc kinh doanh của các bạn hay không ạ? You love it? Các bạn yêu nó không ạ? You give everything into it. Các bạn cho nó mọi thứ đúng không ạ? The same like Amway. Thì nó cũng giống như Amway thôi. You know, when I do Amway, I try to learn how list the one thing. Các bạn biết rằng khi mà tôi làm Amway tôi muốn học, tôi cố gắng học Fishbot suy nghĩ như thế nào. I don't know in Vietnam have a compassionate capitalism book or not? No. It's a listener board book. Thì có một cuốn sách của Fishbot. The name of the book is Compassionate Capitalism. Thì đó là cái tên của cuốn sách đó các bạn. The name of the book is a Compassionate Capitalism. I will give you after this meeting and try to search it. And you understand the deep insight in this business. Và khi mà các bạn đọc cuốn sách đó thì các bạn sẽ hiểu rất là sâu về công việc kinh doanh này. You know, this business is like a non-profit organization. Thì cái này nó giống như là một cái tổ chức lợi nhuận đó các bạn, cái công việc kinh doanh này ha. It's a concept between capitalism and communism. Nó là một cái Communist. Do you know communism? nó giống như là cái sự tự do, các bạn tự do phát ngôn á, với lại capital right. Yeah. Và vốn và quỹ vốn đó các bạn. You know, it's a concept that you need to helping other people have better life and you will have better life. Nó là một cái khái niệm rằng bạn phải giúp đỡ người khác để bạn có được một cuộc sống tốt đẹp hơn. That's why I told you that the bad people cannot do a business succeed. Đó là lý do tại sao tôi nói với các bạn rằng là những cái người xấu họ không thể nào thành công trong việc kinh doanh này. Because the greedy people, the bad people, the selfish people, they cannot think to help people have better. Tại vì những cái người xấu, những cái người ích kỷ thì họ không thể nào suy nghĩ được là họ sẽ giúp đỡ được những cái người khác tốt hơn.
But in Amway, the condition that you will success more and more and more. That means you need to help people to succeed in the business first, and you will get to move up the people. Nhưng mà trong Amway, cái công việc của các bạn là phải giúp đỡ người ta nhiều hơn nữa, và sau đó các bạn sẽ bắt đầu là đổi tiền. So when your friend or other people come to tell you, hey, I have the other network that is better than Amway, don't believe them. Nên là khi mà có một cái người lạ, một cái người bạn của bạn tới gặp mà nói là tôi có một cái công việc kinh doanh, một cái mạng lưới tốt Amway, đừng bao giờ tin họ. I think you heard about the bad news or the bad story about network marketing before. Tôi chắc rằng các bạn ở đây đều nghe được những cái thông tin xấu về cái công việc network marketing, đúng không ạ? Anh này đại cấp đó. Other network company, you know, they don't think about helping people. They think about how to maximize profit in their company. Các bạn biết những cái tập đoàn khác những cái tập đoàn có đại cấp khác đó, họ không có tập trung như thế làm thế nào để giúp đỡ người ta có cuộc sống tốt đẹp hơn, và họ chỉ tập trung cái việc làm thế nào đó để phát triển lợi nhuận tối đa nhất. They try to lie you that you will get money quickly, you will get money easily, and you will get money more than Amway. Họ sẽ cố gắng nói dối các bạn là các bạn sẽ có nhiều tiền hơn, các bạn sẽ thành công nhanh hơn và dễ dàng hơn Amway. And if someone believes them, you will need to pay more money into the business and you get nothing. Và nếu mà các bạn tin tưởng họ, các bạn phải bỏ tiền ra để các bạn đầu tư vào việc kinh doanh đó, và 100% các bạn sẽ không có được gì cả. So Amway is a very, very good business. Nên là Amway là một công việc kinh doanh rất là tốt. You need to understand the deeply concept in Amway, and you will have more passion and more love in Amway. Các bạn cần phải hiểu sâu hơn về cái khái niệm của công việc kinh doanh này, và sau đó bạn sẽ yêu nó hơn. And about quality and quantity. Và cái thứ tiếp theo là cái chất lượng và cái số lượng. This is very important. Rất quan trọng các bạn. You know, when someone feel that, oh, I work so hard, but why I don't get a good result? Nhiều người họ cứ suy nghĩ rằng tại sao tôi làm quá chăm chỉ đi mà tôi không có được cái kết quả tốt. Because sometimes you focus just only quantity. Tại vì có thể là thỉnh thoảng bạn chỉ tập trung vào cái số lượng thôi. But when you try to work hard without quality, so you will work more and get less. Tại vì khi mà các bạn when you focus just only quantity and don't focus on quality, you will work more but get less. Khi mà các bạn chỉ tập trung vào số lượng thôi, mà các bạn không tập trung vào chất lượng, thì các bạn phải làm việc nhiều hơn, nhưng mà các bạn có rất là ít các bạn. If I tell you I have two cave for you. Bây giờ nói là bây giờ tôi có hai cái hang cho bạn. The first cave is a diamond cave, and the second cave is a rock cave. Một cái hang đầu tiên là hang là làm từ diamond, làm từ kim cương, còn cái hang thứ hai là làm hang đá rồi các bạn. And if you want to find diamond, which cave you should to go? Và nếu mà các bạn muốn đi tìm thì các bạn nên phải đi. Các bạn phải chọn Diamond cave, right? Các bạn sẽ chọn cái gì ạ? Diamond đúng không anh? Kim cương đúng không ạ? But sometimes people, hey, I want to find diamond, but you go to the rock cave. Có nhiều người nói là tôi muốn tìm diamond, nhưng mà bắt đầu các bạn lại đi vào cái hang toàn đá không ạ? And you try to dig up. Bắt đầu các bạn đào cái hang đá lên. And so tired but don't get any diamond. Đào rất là nhiều, đào rất là mệt, nhưng mà không có bất kỳ một viên And kim you cương come nào back cả. to upline, hey, upline, I do so many cases, I did it so much, but why I don't get any results? Và sau đó các bạn về hỏi upline, sao tôi làm nhiều quá, tôi đào rất là nhiều, nhưng mà sao tôi không có một cái kết quả gì cả. So upline will tell you, hey, you need to find the right people, not to do the case without evaluate. Có nghĩa là các bạn phải tìm những cái người đúng, chứ không phải là cứ tìm mà không có một cái sự cải tiến nào cả. So the best way to work efficiency. Và cái cách tốt nhất để các bạn làm việc hiệu quả, when you list the name in the paper, khi các bạn viết tên cái danh sách tên đó, you need to classify that
these people, what they study, what their background of their life, what they think, what they want in your life. Try to classify everything about the person and bring this to upline, and upline will tell you which one is the best person that you need to talk. Thì khi mà các bạn làm một cái danh sách tên đó, các bạn cần phải viết rõ ràng, ví dụ như là người này tốt nghiệp ở đâu, người này làm cái gì, cái background gia đình của họ như thế nào, rồi họ suy nghĩ cái gì, và sau đó hãy đem cái danh sách này đến gặp offline của các bạn. Offline các bạn sẽ chỉ cho các bạn là người nào sẽ là cái người chất lượng. So it will save your time. Và nó sẽ tiết kiệm thời gian của các bạn rất là nhiều. This is very important thing. Cái điều này rất là quan trọng các bạn. Because when your new downline come to your organization, ví dụ như là cái người downline đi tới cái hệ thống của các bạn, if you let them to make a wrong case and they get many rejection, maybe they fail and they quit. ví dụ các bạn cho họ những cái case mà toàn là sự từ chối không, thì bắt đầu họ thất bại rất là nhiều và có thể là họ bỏ luôn. But if you choose the best case, just only 10 or 20 case and do with them, and they get some sign up and they get some PV, it can enhance them to feel more, to have more belief and have more confidence. Và nếu mà các bạn chọn một cái hang đúng mà chỉ cần 10 hay 20 ca thôi, có thể là các bạn đã giúp họ rất là nhiều rồi. Do you understand what I mean? Các bạn có hiểu là ý của tôi đây là gì không ạ? Imagine if you are the new people, newcomer. Hãy tưởng tượng đi, nếu các bạn là một cái người mới tới, And if the first case you sponsor is a good case, how do you feel? nếu mà là cái ca đầu tiên bạn bảo trợ là một cái ca rất là tốt, thì các bạn cảm giác như thế nào? Oh, it's so easy. Oh, it's so good. Và các bạn cảm giác là trời, ông quay quá dễ, ông quay quá tốt. But if the first case you met the people, hey, Amway is so bad. It's illegal. Believe me, quit it. Give up. Ví dụ như là cái ca đầu tiên của bạn và gặp một cái người đó, trời, ông quay quá tệ, ông quay lừa đảo rồi vân vân, tin tôi đi, bạn phải đầu hàng đi, nó không có làm được đâu. How do you feel? Bắt đầu bạn cảm giác như thế nào ạ? Maybe you just sponsor one case and you never sponsor anymore. Sau đó các bạn bảo trợ một người thôi, sau đó các bạn không dám bảo trợ bất kỳ một ai nữa. So, if you are the good upline, try to tell your downline. Nên là nếu mà các bạn là một cái người downline, offline tốt, thì các bạn hãy cố gắng giúp đỡ downline của mình. Okay. And super focus. Và hãy tập trung cao độ các bạn ha. You know, focus is a focus one cause until you success. Chữ focus này có nghĩa là tập trung vào một thứ cho tới khi các bạn có thể thành công. You know horse. Các bạn biết con ngựa không ạ? Why horse need to have the mask like this? You know? Các bạn biết tại sao con ngựa nó lại có cái mặt nạ đằng trước ngay cái mắt thế này? Because they want horse to focus just only direct way to walk to the goal. Tại vì người ta muốn con ngựa này chỉ tập trung vào cái đường nó đi phía trước thôi. If horse don't have mask like this, nếu mà con ngựa nó không có đeo cái mặt nạ như vậy, maybe when horse see sideways, they will lose the focus and maybe horse will run in the wrong direction. thì ví dụ nếu mà con ngựa nó không có cái mặt nạ như vậy á, thì khi mà nó chạy bắt đầu nhìn qua bên tay phải đây thì có một cái gì đó, thì bắt đầu nó chuyển hướng và nó đã đi lệch cái con đường rồi. So the same thing, when you do Amway, you need to have mask like that. Thì khi mà các bạn làm Amway, các bạn cũng phải đeo cho mình một cái mặt nạ như vậy đó. Focus just only your goal first. Tập trung nhìn thẳng cái mục tiêu của bạn trước. Don't listen or don't focus the sideway or anything around you. Just focus your goal first. Đừng có nghe những cái gì bên cạnh các bạn, chỉ tập trung vào cái mục tiêu của các bạn thôi. And this is the characteristic of the successful people. Và đây chính là cái tính cách của những người thành công. You know, have the one youngest successful entrepreneurship in Thailand. One boy have speech. Thì có một cái người lãnh đạo kinh doanh rất là thành công tại Thái Lan, và anh ta đã có một cái cuộc nói chuyện. Now he is a successful youngest entrepreneurship in. I don't know have the movie in Vietnam already or not, The Secret Millionaire. Tôi không biết là cái này nó đã có ở Việt Nam chưa.
watched it? Ai đã từng xem về cái bộ phim này rồi? Believe me, today, try to find this movie and watch this tonight. Hãy tin tôi đi các bạn, hãy cố gắng tìm cái bộ phim này và hãy xem nó tối nay. You will feel like now you on track like him. Các bạn sẽ cảm giác là bây giờ các bạn đang đi trên một cái con đường như anh ta rồi đó. He said the one sentence that if you forget one thing continually until if you focus one thing until you love it, if you focus one thing until you love it and you think this is your life, that will be your success. Nếu mà các bạn, anh này nói một câu như thế này, nếu mà bạn chỉ tập trung vào một cái công việc và các bạn yêu nó thì cái này chính sẽ trở thành cái thành công ở trong cuộc sống của các bạn. Now, someone in here think, oh, Amway is good, but you don't feel like you love it so much, or you just feel it's good business and don't feel you can do everything for it. Thì có thể một vài người các bạn ở Amway tốt đó, nhưng mà các bạn vẫn không có cảm thấy yêu nó, hoặc là các bạn cũng không có muốn là làm mọi thứ cho nó. So believe me, try to do Amway, come to the OMG and try to work so hard until you can feel that you love it so much. And if you have feeling like that, it means you almost to be succeed in Amway. Và hãy tin tôi đi các bạn, hãy cố gắng tập trung và hãy yêu nó và hãy tập trung vào nó, và chắc chắn các bạn đến rất gần cái sự thành công rồi đó. And be a giver. Và hãy trở thành một cái người biết cho đi các bạn. Believe me, if you have something to give, if you need to have, if you need to sacrifice something to others, Nếu các bạn muốn làm hài lòng những cái người khác, you need to be a giver first. thì các bạn phải trở thành một cái người biết cho đi trước. Suppose, for example, if if one person in here and another person in here sponsor the same person. Ví dụ như là một cái bạn hơn với một cái người bạn khác nữa bảo trợ cùng một người. Don't feel like, hey, I want it, I want it, I want it. Đừng có nói là tôi muốn nó. You know, when I sponsor and someone sponsor, I will ask, hey, you sponsor first, right? Okay, you take care of them. I will go to sponsor another people. Ví dụ như là khi mà tôi bảo trợ cùng với một người và một người khác cũng bảo trợ người này ha, và tôi sẽ gặp cái người kia hỏi là ủa hình như bạn bảo trợ trước không? Thì lúc đó tôi sẽ đưa cái người này cho cái người kia và là ok, bạn cứ chăm sóc họ đi, tôi sẽ đi bảo trợ một người mới. I will give first, no reason. Give first. Tôi sẽ cho đi, không có cái lý do gì cả, hãy cho đi trước. Don't think too much. Đừng suy nghĩ quá nhiều các bạn. Maybe that guy, they just listen and they disappear, don't do business. Có thể cái người đó mới nghe thôi, họ không có làm công việc kinh doanh đâu. But sometimes people accuse each other because just one person who don't want to do business. Nhưng mà nhiều khi người ta cãi nhau đó chỉ bởi vì một người mà họ không muốn làm kinh doanh. We are family, we like a brotherhood. Chúng ta là anh chị em với nhau và chúng ta giống như là cái tình cảm anh em các bạn. So just one or two or three people, you know, cannot destroy our relationship. Nên là chỉ 1, 2, 3 người thì không thể nào phá hủy toàn cái mối quan hệ của chúng ta. Remember, if have some conflict, you sacrifice first, you give first, and then after that you will get back for sure. Và hãy tin tôi đi, nếu mà khi mà các bạn có một cái sự conflict, khi mà các bạn cãi nhau á, thì khi mà các bạn nên cho đi trước đi, phải quên đi, phải tha thứ và sau đó là các bạn sẽ được cho lại. So, about belief, Thì về cái sự tin tưởng, niềm tin, you need to be a good, the true believer. các bạn phải trở thành một cái người mà tin tưởng thực sự. Even sometimes it's like a illusion. Có thể là nhiều khi nó giống như là cái sự You know illusion? You know illusion? Sometimes you cannot see it clearly. giống như là một cái sự ảo tưởng đó.
Sometimes when you walk in this way and you feel like you try so hard and you don't get anything back. Giống như khi mà các bạn đi trên cái con đường này rồi các bạn đã cố gắng rất là nhiều rồi nhưng mà các bạn không có được bất kỳ một cái gì cả. You need to have strong belief. Lúc đó thì các bạn càng cần phải có cái sự tin tưởng mạnh mẽ hơn. You know, the successful people, Các bạn biết rằng những người thành công they can patient in the bad situation. họ vẫn có niềm đam mê cho dù là họ đang nằm ở trong một cái trường hợp tệ hại nhất. In good situation, everyone happy. No one think, oh, it's so hard. It's difficult. But in the bad situation, you still think it's possible or not? Thì ví dụ như là trong những cái trường hợp tốt thì ai cũng thấy là anh quay dễ, anh quay làm được, anh quay khả thi. Nhưng mà khi mà các bạn rớt vào một cái trường hợp tệ hại thì các bạn còn nghĩ nó khả thi hay không? When you have $10, when you have $20, when you have $30, come to the center. Oh, yes, you very happy. You think it's possible. You think it's so good. Khi mà các bạn đi tới meeting mà các bạn thấy là các bạn có 10 người đô la tới meeting, 20, 80 người tới meeting, các bạn thấy là trời ơi, Amway nó quá tốt. But when they gone, all of them gone, you still think it's good or not? Nhưng mà một ngày nào đó 30 người đô la các bạn biến mất luôn, các bạn còn nghĩ Amway nó tốt hay không? You still think it's possible with you or not? Các bạn còn nghĩ Amway nó còn có khả thi với bản thân các bạn hay không? Remember me. Hãy nhớ lời tôi. Remember my word. The right person will stay with you forever, but the person who not dragon, finally they will gone. Hãy nhớ lời tôi, cái người thực sự đúng á thì họ sẽ ở với các bạn, cho dù gì xảy ra bạn sẽ ở cạnh các bạn mãi mãi. Nhưng mà một cái người thực sự không phải con rồng thì có sớm muộn gì chắc chắn họ cũng sẽ ra đi thôi. Even now you have 50, 60, 70, 90 people come to the center. Có thể là hiện tại các bạn có 10 hoặc là 60 người, 70 người hoặc là 90 người đi tới meeting. But if they are the right person, if they are not the right person, if they are not the dragon, finally they will go back to sleep at home. Nhưng mà nếu bản thân họ không phải là một con rồng thì sớm muộn gì thì những cái người nào cũng sẽ quay trở về nhà và ngủ. So don't confuse. Hey, why my downline sleep, my downline give up, my downline they quit Amway. Don't worry, it's a normally. Nên là đừng có cảm thấy bối rối khi mà tuyến dưới của các bạn ngủ hay là không làm hay là đầu hàng. Đó là cái điều rất bình thường các bạn ạ. You know how many people sign up in my organization? Các bạn biết là bao nhiêu người đã từng đăng ký trong hệ thống của tôi không ạ? 20,000 people. 20.000 người các bạn. But just only 200 people come to the center. Nhưng mà tới ngày hôm nay chỉ có 200 người tới meeting thôi các bạn ạ. Because not everyone they choose Amway as a first priority. Tại vì không phải ai cũng chọn Amway như là một cái công việc ưu tiên hàng đầu. But 20,000 they still choose the product. Nhưng mà 20.000 người này vẫn sử dụng sản phẩm. You know I have volume 4 million US dollar per 1 year. Một năm cái doanh thu của riêng tôi là 4 triệu đô la. It's impossible if I have just only 200 people in organization and have the volume like that. Cái chuyện này nó không thể xảy ra nếu mà trong hệ thống tôi chỉ có 200 người. But I work so hard. I put the good concept of Amway product, and even they don't do Amway business anymore, but they still use Amway product. Nhưng mà bởi vì tôi đã giúp họ nhận ra được cái giá trị của sản phẩm Amway, nên là cho dù họ không có làm Amway nhưng mà họ vẫn tiếp tục sử dụng sản phẩm. Because you see, how many Vincom, how many department store, how many Maximart in Vietnam? Các bạn hãy nhìn ra ngoài có bao nhiêu Vincom hay là bao nhiêu Maximart tại Việt Nam. Not many, right? Không nhiều lắm đúng không ạ? But 90 million people in Vietnam go to Maximart and go to Vincom. Nhưng mà gần 90 triệu dân của Việt Nam đi vào đó các bạn. Do you know what I mean? Các bạn có hiểu ý tôi không ạ? Finally, Cuối cùng gì?
the people who decide to do the business, it's just 5% in the world. Cái người mà quyết định sẽ làm công việc kinh doanh này nghiêm túc chỉ có 5% trên toàn thế giới thôi các bạn ạ. And 95% they will go back to be customer. Và 95% còn lại sẽ đi về và họ sẽ trở thành khách hàng. So don't worry about when people they leave out from your organization. Nên là đừng có cảm thấy bối rối hay thắc mắc gì khi mà có người rời bỏ hệ thống của các bạn. It's a normality. Đó là một điều bình thường các bạn. But you still believe it or not? Nhưng mà bản thân các bạn vẫn tiếp tục tin tưởng hay không? Imagine I sponsor 100 people within 3 months and no one sign up. Hãy tưởng tượng đi, tôi bảo trợ 100 người trong 3 tháng và không ai đăng ký cả. Yes, I feel bad, I feel fail, but I still believe I can do it. Nhưng mà tất nhiên là bản thân tôi cảm thấy thất bại, vẫn cảm thấy rất là buồn. Nhưng mà tôi vẫn tiếp tục làm nó, tôi vẫn tiếp tục tin tưởng là tôi vẫn có thể làm được. You know, I never think about giving up in a way. Các bạn biết rằng tôi vẫn chưa có khi nào, giây phút nào tôi suy nghĩ rằng tôi sẽ đầu hàng Amway cả. Because I see many examples. Everyone can do, why I cannot do? Tại vì tôi đã từng thấy quá nhiều ví dụ họ có thể làm được thì tại sao không phải tôi? So please keep believing in Amway. Nên là hãy tiếp tục tin tưởng trong công việc kinh doanh Amway. And about teamwork, Và cái tiếp theo là công việc là việc đội nhóm. you know, in Amway, it's impossible to grow up alone. Các bạn biết trong Amway là một cái điều không thể nếu mà các bạn chỉ muốn phát triển một mình các bạn thôi. We need team, Chúng ta cần đội nhóm and we need to work each other. và chúng ta cần làm việc cùng với nhau. So if you work each other, we cannot accept the selfish guy in organization. Nên là khi mà chúng ta làm việc cùng với nhau thì chúng ta không thể nào chấp nhận một cái người ích kỷ trong hệ thống của chúng ta được. Imagine if now you try to play football. Các bạn hãy tưởng tượng ha, bây giờ các bạn đi chơi đá banh. If you are still just only one person who still run and another 10 people don't run anymore, how you can win? Bây giờ các bạn hãy tưởng tượng ha, các bạn chơi đá banh và chỉ có duy nhất một mình các bạn chạy thôi, còn 9 người còn 10 người còn lại họ không có chạy thì làm thế nào các bạn thắng? Amway is not like a tennis that you can play alone. Amway nó không có giống như là cái trò chơi tennis các bạn được chơi một mình. Amway is about football team that every law, every people in the football in the stadium need to synergize, need to work each other to get win. Amway nó giống như một cái trò chơi đá banh đó, mọi người cần phải hỗ trợ, cần phải chiến đấu cùng với nhau để giành chiến thắng. It's impossible if someone or two or three they don't want to work and another people can help them to work. Nó không thể nào một hai người đó không muốn làm và tất cả những người còn lại giúp họ làm việc. You need to help each other Các bạn cần phải giúp đỡ lẫn nhau to achieve the goal. để đạt được cái mục tiêu của các bạn. Remember this word. Hãy nhớ cái từ này các bạn. This is very important word in Amway. Đây là một cái từ rất là quan trọng trong Amway. If you have no teamwork, you cannot success in Amway. Nếu các bạn không có bất kỳ một cái công việc đội nhóm nào thì các bạn không thể nào thành công trong Amway được. So you need to talk more each other in your group. Nên là các bạn cần phải nói chuyện trong nhóm của mình nhiều hơn nữa. You know, the first time that I do Amway, I hate to talking with people Các bạn biết là những cái lần đầu tiên làm Amway tôi cực kỳ ghét nói chuyện với người khác. because always have the problem. Tại vì mỗi lần mà đi nói chuyện với người ta là bắt đầu thấy vấn đề xảy ra. But if you change the attitude, Nhưng mà nếu mà các bạn thay đổi cái thái độ của các bạn, when you talk with problem and you make them have better life, you feel good. khi mà các bạn gặp vấn đề nhưng mà các bạn vẫn có thể giúp được người ta có cuộc sống tốt hơn thì các bạn vẫn cảm thấy tốt đúng không ạ? Just change the attitude. Hãy thay đổi cái thái độ của mình thôi. Imagine when one time that you talk with person, you can make them to be the better person. Các bạn nên biết rằng là một khi mà các bạn nói chuyện với một người đó thì các bạn có thể giúp họ trở thành một người tốt hơn. Is it a good thing? Nó phải là một điều tốt không ạ? Yeah, I love to do that. Tôi rất là thích khi làm cái việc này. And learn from yesterday. Và hãy học từ ngày hôm qua. Live for today. Và hãy sống cho ngày hôm nay. And still hope for tomorrow. Và hãy hy vọng cho ngày mai các bạn. You know, if you don't have hope, Các bạn biết rằng nếu mà bản thân các bạn không có niềm hy vọng you can die now.
chắc chắn có thể là các bạn chết ngày hôm nay rồi đó. Because people still alive because of hope. Con người ta vẫn tiếp tục sống bởi vì họ có niềm tin. If you don't have hope, you will be like a zombie. Nếu mà các bạn không có niềm tin, các bạn giống như là những con zombie á, mà thây ma đó các bạn. They act like a Dumbledore. Even you fail many times, you always stand up immediately. Hãy giống như là những cái con, cái này con gọi con gì? Con lực lực. Nếu mà hãy giống như là một cái con lực lực, mặc dù các bạn đã té ngã rất là nhiều nhưng mà vẫn luôn luôn đứng dậy ngay lập tức. Even you punch them many times, but you still stand up quickly, right? Cho dù bây giờ các bạn có một cái cú đấm ngay đó thì sao ạ? Nó vẫn tiếp tục đứng dậy ngay lập tức. You need to be like this. Các bạn phải trở nên như thế này. Don't accept defeat. Đừng có chấp nhận cái sự thất bại. Don't accept failure. Đừng chấp nhận thất bại các bạn. You born to be winner. Các bạn sinh ra để trở thành những người thành công. You become winner since you born in in your mom. Các bạn đã được sinh ra là một cái người thành công khi mà các bạn còn trong bụng mẹ. Everyone born to be winner, not loser. Tất cả mọi người sinh ra đều để là người thành công chứ không phải là một cái người thất bại. So don't be a loser. Nên là đừng là một cái người thua cuộc các bạn ạ. Never give up. Và đừng bao giờ bỏ cuộc. You know, I have one clip to show you. Và ngày hôm nay tôi có một cái đoạn clip muốn cho các bạn xem. This is for example for people who never give up. Và đây là một cái ví dụ cho những cái người mà không bao giờ bỏ cuộc. So who love football? Ai yêu đá banh ạ? Okay. Please watch this clip Thì cái and you will see that. Sorry. Hey. Cầm trái cái nào? Okay. No sound. Oh, it does have sound. Where not? Wait a minute. Okay. các bạn đợi một chút các bạn ạ. Okay. Let me see. Mở đèn lại đi anh. Turn off the light. Hey. This one. Yeah, cái chén. Đúng không? Cắm cái này không phải là cắm dạ. Thôi bây giờ cái này lองก็เปิดเครื่องดื่มแต่ว่าเดี๋ยวที่เครื่องของcái dây cắm lá chung là cái cắm gì? Rồi thế nào nó cắm vô rút ra ở đâu? Cái này Okay.
Off the light. Off the light. Và các bạn bây giờ mình sẽ cùng nhau coi một cái đoạn clip nha các bạn. This is the best football match that I learned. Đây là cái trận đấu đá banh mà tốt nhất, hay nhất các bạn. So, I would like you to see how to be never give up. Thì tôi muốn các bạn thấy là làm như thế nào đó một cái người không bỏ cuộc là như thế nào. before. Ai đã từng xem qua cái trận bóng này trước đây ạ? So, I want to explain about the situation. Thì bây giờ tôi muốn giải thích cái trường hợp này các bạn. You know this match, Manchester United faced the Bayern Munich. Thì Manchester United gặp người đội đó. The first 5 minutes, Bayern Munich is open score, the first one. Thì trong vòng khoảng 1 phút đầu tiên á, là cái đội bóng kia kìa là mở tỷ số đầu tiên. Until the almost the end time. Và cho tới khi mà gần cái thời gian kết thúc trận đấu, Manchester United have just only 3 minutes. chỉ còn 3 phút nữa dành cho Manchester United. Imagine, compare with your life. Các bạn hãy tưởng tượng nó giống như là cuộc sống các bạn đó. If you work so hard but you almost lose. Nếu mà các bạn làm việc thật là chăm chỉ nhưng mà bạn gần như là bạn thua cuộc rồi. You still believe and have the energy to stand up and walk again. Các bạn còn tin tưởng để đứng dậy và đi tiếp không ạ? Sometimes give up. Một vài người là bỏ cuộc luôn rồi các bạn. Someone don't want to stand up again. Một vài người không muốn đứng dậy nữa các bạn ạ. But I want you to compare for this example. Nhưng mà tôi muốn so sánh với lại cái ví dụ này. Even 3 minutes. Mặc dù chỉ còn 3 phút nữa thôi. But it can change Manchester United forever. Nhưng mà nó đã thay đổi
Manchester United mãi mãi. Not only just one score, but Manchester United can do 2 scores. Không phải là một bàn thắng đâu các bạn, họ đã làm nên 2 bàn thắng. Spend just only 3 minutes from the loser to be the winner. Chỉ trong 3 phút họ đã chuyển từ một cái người thua cuộc thành một cái người thắng cuộc. How about you? Thì bản thân các bạn như thế nào? When you face the situation like this, Khi mà bạn đối mặt với lại những cái tình huống như vậy, you will give up các bạn bỏ cuộc hay không ạ? or you will stand up to fight again. Hay là các bạn vẫn tiếp tục đứng lên để chiến đấu? This is your choice. Đó là cái sự lựa chọn của các bạn. If you stand up again, you have chance to be a winner. Nếu các bạn đứng dậy một lần nữa thì các bạn vẫn còn cơ hội để trở thành người chiến thắng. But if you give up, Nhưng nếu các bạn bỏ cuộc, you will be the loser forever. các bạn sẽ là người thất bại mãi mãi các bạn. And your friend will come to talk with you. Bắt đầu là bạn bè các bạn tới nói với bạn. I told you already. Tôi nói bạn rồi mà. You don't believe me. Bạn không tin tôi. So finally, you cannot do that. Cuối cùng chả là được. You can accept this word. Bạn có chấp nhận những cái từ này không ạ? You know when I do Amway, Các bạn biết rằng khi mà tôi làm Amway, this sentence is run in my head. cái câu này nó khi nào cũng chạy trong đầu tôi cả. If you fail, if you lose, if you not success, your friend will come to talk with you like this. Nếu bạn thất bại, bạn không thành công thì chắc chắn những người bạn xung quanh sẽ đến và nói với bạn như vậy đó. And I cannot accept this. Và tôi không thể nào chấp nhận được nó. So I fight and try to stand up every time when I fail. Và sau đó là tôi cố gắng đứng dậy sau mỗi lần mà tôi té ngã. And this is the reason that I become diamond. Và đó là lý do tại sao tôi trở thành diamond. So actually I have more things to talk with you. Thì có thể là tôi còn có nhiều thứ nữa để nói với các bạn. This is just the hard thing that I want to talk with you. Đây chỉ mới là một nửa tôi muốn nói với bạn thôi. But the time is running out. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta đã hết giờ rồi. I hope you at least today you understand what the message I want to give you. Nên là ngày hôm nay ít nhất tôi hy vọng các bạn hiểu được cái lời nhắn nhủ mà tôi muốn gửi đến cho các bạn. The new fiscal year will start next month. Tháng sau một cái năm tài chính mới nó đang đến các bạn. And you choose your way. Và các bạn lựa chọn cái con đường của các bạn. You will become winner in the next fiscal year. Các bạn lựa chọn rằng các bạn sẽ trở thành một cái người thành công trong cái năm tài chính tới. Or you will stand at the same point. Hay là các bạn chỉ đứng yên một chỗ như ngày hôm nay. This is your choice. Đó là sự lựa chọn của các bạn. Everyone have equally opportunity. Tất cả mọi người đều có một cái cơ hội ngang nhau. This market still under potential. Cái thị trường này nó còn vẫn rất là nhiều tiềm năng các bạn. Amway can grow more than this in Vietnam. Các bạn biết rằng Amway nó có thể phát triển hơn nữa tại Việt Nam. And I think you heard already that Amway will invest more factory in Vietnam. Và các bạn, tôi nghĩ là các bạn đã biết rằng là Amway đã đầu tư thêm một cái nhà máy nữa tại Việt Nam. That means Amway see the potential in Vietnam too. Điều này có nghĩa rằng bản thân Amway họ cũng thấy được cái tiềm năng tại Việt Nam. So maybe in the next years, some of you will become Bottom Platinum, some of you will become Emerald, and some of you will create the miracle to be Diamond. Có thể một vài bạn ở đây trong vài năm tới các bạn có thể trở thành Platinum hay là Emerald, hoặc là có thể có cả người tạo ra được một cái điều kỳ diệu và trở thành Diamond trong năm sau. You know when Park come to our Forever and a Day. Các bạn biết ngày đầu tiên Park đến Forever a Day. No one know he will become youngest diamond in the world. Không ai biết rằng Park có thể trở thành một trong những người diamond trẻ nhất thế giới. And spend just only 2 years to be diamond. Và chỉ có mất 2 năm để trở thành diamond. And this story can happen to you all. Và cái câu chuyện này một lần nữa có thể xảy đến với tất cả các bạn. Now, you are in this room. You have the equally chance to become everything that you want. Ngày hôm nay các bạn ngồi trong phòng này, các bạn có một cái điều kiện ngang nhau để trở thành tất cả mọi thứ mà các bạn mong muốn.
bring all of things that I teach you today to adjust into your life. Và hãy đem tất cả những cái điều mà tôi chia sẻ với các bạn ngày hôm nay để áp dụng vào cuộc sống của các bạn. And believe me, you will become the better person in every day. Và hãy tin tưởng đi, các bạn có thể phải trở thành một cái người tốt hơn qua mỗi ngày. Just become a little better person in every day. Và hãy trở thành một cái người tốt hơn mỗi ngày và mỗi ngày thôi các bạn ạ. And multiply by years. Và sau đó các bạn hãy nhân với lại cái số năm. And you will become the great man in the world. Và lúc đó các bạn sẽ trở thành một cái người tuyệt vời trên thế giới. Thank you so much. See you at the top. Thì bây giờ các bạn vẫn tiếp các bạn ha. Thì BB cũng muốn chia sẻ với các bạn câu chuyện ngày hôm nay á, là trong nhóm Forever đây chúng ta không tin buồn thì nãy mình cũng đã nói rồi. Thì BB hy vọng á là tất cả các bạn ở đây mặc dù là chúng ta không phải là offline, downline của Demi cả, nhưng BB rất là hy vọng mỗi người có thể là gửi một cái tin nhắn để chia buồn cùng với Demi các bạn ha. Và cái công việc tiếp theo của chúng ta là các bạn ngồi yên đó để Trương sẽ tới thu tiền được người. Hỏi về đi, có người phục vụ đợi chỗ. Oh, sorry. I have one more thing. Just 3 minutes. Còn tí nữa các bạn. You know? Do you know the sense of urgently? Urgency. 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 Yeah. Các bạn biết là cái giống như là cái khẩn cấp đúng không ạ? You know, your time is limited. Các bạn biết rằng thời gian của bạn nó giới hạn. You cannot live for 500 years. Các bạn không thể nào sống tới 500 năm được đúng không ạ? The most the human can live, the more longest that human can live is just 100 years. Cái thời gian mà khá lâu dành cho một con người đó là chỉ khoảng 100 năm thôi các bạn. And the time that you can build your life just only 40 years. Và cái thời gian mà để các bạn xây dựng cái cuộc sống các bạn 40 năm. After 40 years old, I think you don't want to do anything. Tôi nghĩ là sau 40 tuổi là bắt đầu là các bạn cảm giác là không muốn làm gì cả. So before 40 years, you need to create everything to be finished. Nên là trước năm 40 tuổi các bạn phải cố gắng tạo dựng và kết thúc mọi thứ trước năm 40 tuổi. And your dream also have expiring date. Và ước mơ của các bạn cần phải có một cái ngày deadline. Imagine if you don't hurry to do your life to be finished. Nếu mà ngày hôm nay các bạn không nhanh chóng để kết thúc cái quãng là tạo dựng của các bạn, how you can pay back to your family. Thì bây giờ làm như thế nào đó để các bạn có thể trả về báo hiếu lại với cha mẹ hoặc gia đình của các bạn ạ? How you can take care your parents. Làm thế nào các bạn có thể chăm sóc được cha mẹ? And when you want to drive a sport car, Và khi mà các bạn muốn lái những cái siêu xe, you want to drive when you was young or getting old. các bạn muốn lái các bạn còn trẻ là các bạn già ạ. Young, right? So the sense of urgency is very important. Và cái sự khẩn cấp này nó rất là quan trọng. Now you still young, you think you have more time to do everything. Ngày hôm nay các bạn còn trẻ nên là đó là lý do bởi vì sao các bạn nghĩ là các bạn còn quá nhiều thời gian để các bạn làm mọi thứ. So time is running so fast. Các bạn thấy rằng thời gian nó trôi quá nhanh đi các bạn ạ. Right? When you start a business, Yeah. When I the was first time you start a business, 22 years old. Thì Mỹ bắt đầu công việc kinh doanh Amway năm 22 tuổi. How old are you? 24. 24. Sure? 24 already. Bây giờ thì Mỹ đã 24 tuổi rồi các bạn ạ. 2 years. Đã 2 năm rồi. Running so fast. Đã đi quá là nhanh I các bạn ạ. started when I was 22. Tôi cũng bắt đầu công việc kinh doanh này năm 22 tuổi. And now I'm 30 already. Và bây giờ tôi đã 30 rồi các bạn ạ. 8 years is running so fast. 8 năm rồi các bạn, nó quá nhanh. Maybe when you realize again that you need to be success, that time you maybe 30 already. Có thể là khi mà tới cái ngày mà các bạn nhận ra các bạn cần phải thành công thì có thể là đã 30 rồi các bạn ạ. So today you need to making decision to make it happen. Nên là ngày hôm nay các bạn cần phải quyết định rằng Don't waste your valuable time. đừng có tốn những cái thời gian quý giá của các bạn. Because you have no idea. After you succeed, you can do anything.
Tại vì các bạn vẫn không biết được rằng là khi các bạn thành công các bạn có thể làm được những gì đâu ạ. Very, very, very good life waiting for you. Một cuộc sống rất là tốt đang đợi chờ các bạn. Okay? Được không ạ? Yes. Don't act like a childish. To be adult now. Đừng có hành động như là một cái đứa nhỏ, đứa trẻ nữa các bạn. Hãy trưởng thành ngay bây giờ. Don't play like a kid. Đừng có chơi đùa như một đứa nhỏ nữa các bạn ạ. Focus on business and you will be kid forever. Hãy tập trung vào kinh doanh, các bạn sẽ được trẻ mãi mãi luôn các Thank bạn. you so much. Ok, bây giờ các bạn ngồi yên tại chỗ đi ha. Mình được yên chỉ trong khoảng 10 phút. Ok, bây giờ mình sẽ thu tiền. Thì cái người đầu dạy ở đây ha, chỉ một là